Chào các bạn, nay chúng ta sẽ tiếp tục tập 13. Bộ truyện Chân Linh Cựu Biến, dịch giả Titan, đầy túi trở về. Lục Bình hiện giờ vẫn còn chìm đắm trong một niềm vui sướng to lớn, không biết làm sao. Từ trước tới nay, lòng hắn duy trì tâm y như nước, trời sập cũng không sợ hãi, đạo tâm vững chắc, thế mà lần này khó lắm mới bình ổn trở lại. Lục Bình ở tu luyện thất của mình ngồi suốt một ngày mà chưa bình phục được, tâm tình tán loạn, nhớ tới trước đây chỉ cần một khối linh thạch cũng hận không bỏ ra làm hai để sử dụng. Lục Bình không còn thu thập được tâm tình mình cho bình tĩnh nữa, khảm nhập vào ký ức xa xưa là những chuyện đã xảy ra không ngừng tràn về. Chỉ mới gần 20 năm, mọi chuyện như đã là kiếp trước. Có lẽ kiếp này hắn không có hy vọng trở về nơi hắn đã đến nữa. Những con người cũ cũng như gợn nước trên hồ, chẳng mấy chốc phai nhạt hết. Thời gian dần dần trôi, Lục Bình cuối cùng cũng nhớ tới ngày hôm đó khi mình đột phá luyện khí kỳ tầng 8, Lưu Tiên Trưởng đã từng hỏi hắn tu luyện rốt cuộc để làm gì. Lục Bình hùng hồn trả lời bằng hai chữ, trường sinh. Vô luận là một lý do nào đi chăng nữa thì khi mà nghĩ đến cuối cùng thì chỉ có hai chữ này thực tế nhất, bất hủ nhất. Những lý do khác đều trải qua thời gian mà mân diệt, chỉ có lý do này tiên cổ trường tồn. Lưu Tiên Trưởng nghe Lục Bình hồi đáp như thế, lúc đó ha ha cười lớn hai tiếng, lúc đó cảm thấy vô cùng hân úy. Ánh mắt mê man của Lục Bình cuối cùng anh minh trở lại. Sở dĩ ta tu luyện chính là vì trường sinh. Những tài phú này tuy nhiên ta trước đây chưa từng có được, nhưng đối với con đường trường sinh của ta mà nói, cuối cùng nó chỉ là huyễn ảnh mà thôi. Thịnh Đào Tiên Trưởng đã tọa hóa rồi, không phải là người làm chủ món tài phú này hay sao? Ta chỉ cần đem những thứ tài phú này chuyển hóa thành từ nguyên dùng cho ta tu luyện, không ngừng tích lũy vào trong tu vi thì nhất định một ngày nào đó, ta sẽ thực hiện được chuyện hậu tích bạc phát, đạt đến cảnh giới mới. Suy nghĩ rõ mọi chuyện nặng nhẹ xong, Lục Bình trở nên ung dung hơn, quay trở lại những ngày tháng tu luyện khẩn trương và quy luật trước đó. Sau khi trải qua lần chiến đấu sinh tử này, Lục Bình vô luận là về ý chí tinh thần hay là về tiềm lực thân thể đều đạt được sự đề cao rõ ràng. Nhờ vào hậu huyết đan và hồn huyết đan sung túc phụ trợ, tu vi của hắn nhanh chóng đột phá đến tầng 9 trung kỳ và nhanh chóng hướng tới tầng 9 điện phòng. Đồng thời trình độ hùng hậu của pháp lực cũng gia tăng thêm một mức. Sau khi kinh qua cuộc chiến với Hải Xà Yêu, Lục Bình đã nếm trải được mật ngọt của pháp lực hùng hậu, do đó không hề tiếc sử dụng đan dược để sung túc và làm dày cho cơ sở thực lực của mình. Hiện tại Lục Bình tu luyện có thể coi như là rất xa xỉ, mỗi ngày tu luyện trong tay hắn cầm 4 khối linh thạch, dưới chỗ ngồi là tụ linh bồ đoàn lấy từ chỗ Lâm Thịnh về, do trên đảo San hô lần nữa thu hoạch thêm 3 bình hồn huyết đan, cho nên trong 3 tháng này Lục Bình nhờ vào huyết đan phụ trợ tu vi mới tiến nhanh như hỏa tiễn. Tu luyện như thế, chẳng trách tu vi của Lục Bình mỗi ngày đi nghìn dặm. 3 tháng sau, Lục Bình đến Huyền Kỳ đảo biết được huynh trưởng Diêu Dũng chuẩn bị đột phá dung huyết kỳ. Trong tu luyện giới không hề coi trọng việc ăn mừng tu vi sau khi đột phá, mà là chú trọng việc tích lũy trước khi đột phá. Vì thế mỗi tu sĩ trước khi đột phá tu vi thường đều thu được lễ vật của thân bằng hảo hiếu. Diêu Dũng tích lũy đầy đủ, quyết định ở Huyền Kỳ đảo đột phá. Trên đảo có nhiều tiên trưởng, sự an toàn không thành vấn đề. Phân đội thứ 7 cũng đều rối rít đi thăm và tống tặng lễ vật của mình cho Diêu Dũng. Đỗ Phong tặng 5 viên hồn huyết đan và cũng không biết y từ đâu mà có. Sử Linh Linh đem hậu huyết đan mà mình đang sử dụng để tu luyện lấy ra một bình tặng. Những niên trưởng khác thì đều tăng đan dược, linh thạch, pháp khí cùng phù lục. Lục Bình nhớ tới bản thân mình trong lúc tỷ thí đột phá luyện khí tầng 8 tao ngộ và bị Lâm Thịnh tính kế, rồi được 3 người nhắc nhở bề nổi. Hắn gói một khối trung phẩm linh thạch làm bao lì xì. Về mặt ngầm thì hắn gọi Diêu Dũng qua một bên, len lén đưa cái tụ linh bồ đoàn cho y. Diêu Dũng nhìn thấy không ngờ lại là lễ vật quý trọng như vậy, vô cùng cảm kích, nói với Lục Bình. Vốn là lần này chuẩn bị 2 viên dung huyết đan, gia tộc lại vì ta chuẩn bị một số đan dược nữa, cộng thêm bản thân ta tích lũy và Lưu Tiên Trưởng hộ pháp nên đã có tới 7 phần nắm chắc. Cái bổ đoàn này của sư đệ có thể khiến vi huynh gia tăng thêm 5 phần nữa rồi. Lục Bình cả kinh nói.
Với sự tích lũy của sư huynh như thế mà mới nắm có 7 tầng chắc sao? Sao lại cần dùng tới 2 viên dung huyết đan vậy? Đột phá dung huyết kỳ không phải chỉ cần một viên dung huyết đan là có thể hay sao? Diêu Dũng kinh ngạc nhìn Lục Bình, cười nói. Sư đệ hàng năm khổ tu, giao vãn với mọi người không nhiều, cũng không phải là tu sĩ xuất sinh từ gia tộc, khó trách người không biết. Khi tu sĩ đột phá dung huyết kỳ, dung huyết đan thậm chí không phải chỉ là vật duy nhất phải dùng. Tuy có thêm tài tu sĩ thậm chí có thể trực tiếp đột phá dung huyết kỳ. Chỉ có điều nếu không thông qua dung huyết đan phụ trợ, tiến nhập vào dung huyết kỳ thì 10 người không có một. Dung huyết đan chẳng qua là dùng để gia tăng tỷ lệ đột phá mà thôi. Có tu sĩ nhân và tích lũy quá hùng hậu, trong lúc đột phá, 7 loại huyết mạch tương hỗ cạnh tranh càng kịch liệt hơn, thời gian đột phá càng dài, tỷ lệ thất bại sẽ càng cao. Vào lúc này một viên dung huyết đan đều không có cách nào thỏa mãn nhu cầu của tu sĩ, mà cần phải nhiều dung huyết đan hơn để phụ trợ. Điều đáng chết chính là dung huyết đan tuy là đan dược dùng cho dung huyết kỳ nhưng lại cần đến 24 loại 500 năm linh thảo, mà trong khi 24 loại 500 năm linh thảo này lại có điều kiện sinh trưởng cực kỳ hà khắc, đồ hiếm hoi không ít hơn 1000 năm linh thảo. Điều này khiến cho linh huyết đan cực kỳ chân quý. Về mặt bằng giá cả tuy nói chỉ là 2000 linh thạch, nhưng thực tế là có giá mà không có người bán. Lục Bình nghe Diêu Dũng một phen giải thích như thế, bấy giờ mới biết bản thân ý tưởng của mình trước đây thái quá mức đơn giản. Lục Bình tự nhận pháp lực của mình có trình độ hùng hậu không dưới Diêu Dũng, thậm chí còn vượt xa y. Trong loại tình huống như vậy, Diêu Dũng trong mắt Lục Bình đã chuẩn bị vạn vô nhất thất rồi. Thế mà trong mắt Diêu Dũng chỉ có nắm chắc 7/10. Vậy bản thân Lục Bình chẳng phải là ngay cả 5 phân cũng không nắm chắc rồi sao? Lục Bình không biết bản thân mình làm sao mà có thể rời khỏi tu luyện thất của Diêu Dũng. Hắn như vậy là quá khinh thường rồi, cho dù hắn có linh thảo có thể đổi được một viên dung huyết đan, có đan dược và linh thạch sung túc, lại có truyền thừa của đan sư Thịnh Đào, nhưng xem ra Lục Bình đột phá đến dung huyết kỳ là có nắm phần chắc mới đúng. Không ngờ đến hiện tại Lục Bình mới biết bản thân mình đã quá sai lầm, hơn nữa là sai lầm lớn. Hắn và Diêu Dũng hơn kém không phải là tu luyện từ nguyên mà là trí tuệ mà các tu sĩ từ trăm nghìn năm nay tổng kết ra kinh nghiệm. Về điểm này, tu sĩ của gia tộc nhận được sự dặn dò và truyền dạy không hề bảo lưu về cách đột phá dung huyết kỳ. Còn Lục Bình thì chỉ tự mình tìm tòi đi tới. Lục Bình gần đây liên tiếp có được thu hoạch, cho dù trong lòng không ngừng nhắc nhở tự thân, nhưng hắn vẫn còn đánh giá thấp độ khó khi gia nhập nhi tiến vào dung huyết kỳ. Lục Bình cuối cùng cũng chân chính hiểu rằng sự khác biệt của bản thân mình với người khác, cho dù hắn sắp sửa đạt đến luyện huyết tầng 9 tiên phong nhưng hắn còn con đường dài phải đi. Lục Bình cuối cùng minh bạch vì sao ngoại môn đệ tử của chân linh phải đạt đến luyện khí 9 tầng có trên vạn người nhưng mỗi năm đột phá đến dung huyết kỳ chỉ có mấy chục người mà thôi. Hiểu rõ vấn đề như thế, Lục Bình phấn chấn tinh thần, thông qua chuyện tông trần truyền đến biệt viện phường thị mua đan dược và các vật phẩm dùng để tu luyện. Hắn còn đem 4 thanh để cấp pháo khí mà mình không sử dụng tới bán cho Đa Bảo Các. Còn 3 thanh pháp khí còn lại thì đều bị Lục Bình sử dụng hiến tế. Ngoài ra, Lục Bình còn có những tạp vật thu thập được của Huyền Linh phái đệ tử, tổng cộng hắn thu hoạch được 400 linh thạch. Những món đồ trên người Lâm Thịnh, Lục Bình đến hiện giờ vẫn còn giữ, chưa hề xử lý. Chính là vì không biết gia tộc của Lâm Thịnh to lớn thế nào, lỡ khi thông qua những món pháp khí mà điều tra ra hắn, tìm kiếm đến hắn, như vậy là không ổn rồi. Vốn còn một ít chuyện để làm nữa, nhưng Lục Bình suy nghĩ một chút, thế rồi chuyển thân đi đến truyền tống trận. Lần này, hắn không trở về Huyền Kỳ đảo mà lại đến Địa Khôn đảo nơi 3 tháng sau sẽ tiến hành phách lại hội dành cho luyện huyết kỳ tu sĩ. 1. Địa Khôn là một trong 36 trung hình đảo thuộc chân linh phái. Trên đảo có khuôn viên gần 200 dặm, có một tiểu hình linh mạch và tiểu hình linh thạch quán. Những tu luyện tư nguyên khác cũng rất phong phú, nghe nói là không có chỉ một vị đoán đan kỳ chân nhân thường trú trên đảo. Địa Khôn đảo và mấy chục tiểu đảo hạ hạt nằm trong một hải vực có tư nguyên tương đối phong phú và vị trí địa lý nằm cũng tương đối gần với Huyền Linh phái,
cự ly Thương Hải Tông và Uy Vũ Môn là những trung hình môn phái cũng không xa. Do đó vị trí địa lý đặc thù đã hấp dẫn rất nhiều tu sĩ tụ tập đến Địa Khôn đảo, tạo nên sự phồn hoa cho phường thị nơi này. Lục Bình đi trên đường lớn giữa phường thị, nhìn tu sĩ tới lui bốn phía, do phường thị không cho phép tu sĩ phi hành, vì thế hắn thường gặp dung huyết kỳ tu sĩ từ bên người đi qua, thậm chí còn đụng phải một vị Đoán Đan kỳ chân nhân ở Địa Khôn đảo. Xem ra Đoán Đan kỳ chân nhân không phải là ly kỳ. Phường thị này có quy mô so với Chân Linh biệt viện còn lớn hơn. Trong phường thị, các loại điểm khôn, cửa hàng có quy cách tự nhiên cũng cao hơn rất nhiều. Lục Bình sở dĩ đến trước Địa Khôn đảo, ở đây là làm một ít chuyện để miễn 3 tháng sau tham gia vào Bách Mãi hội thì cùng phân đội thứ 7 đi cùng với các loại sư huynh đệ khác, không tiện bạo lộ những bí mật trên người của mình. Lục Bình trước hết đến Thủ Đan Các của Chân Linh phái. Là đảo chủ ở nơi đây, sản nghiệp của Chân Linh phái tự nhiên là được đặt ở vị trí tốt nhất trong phường thị. Sau khi Lục Bình tiến vào trong điếm, một vị luyện huyết trung kỳ đệ tử lập tức nghênh đón, hỏi: vị sư huynh này cần gì? Lục Bình tự nhiên không dám ở đây có gì sơ sót, liền nói: làm phiền sư huynh thinh một vị chủ sự trong các đến đây, tại hạ có chuyện cần thương lượng. Đệ tử nghe Lục Bình nói, có phần kinh ngạc nhưng cũng không nói gì thêm, chỉ gật đầu hướng ra nhà sau của các lâu mà đi. Chẳng mấy chốc Tiểu Nhị đi ra nói: vị sư huynh này, các chủ có lời mời, xin theo ta. Lục Bình đi theo Tiểu Nhị bước vào nhà sau, một vị dung huyết kỳ tu sĩ mặt mày già nua, ngồi trong phòng. Lục Bình vội vàng bước tới, vãn bối Lục Bình ra mắt tiền bối Thiên trưởng. Lão tu sĩ nhìn Lục Bình, mỉm cười hỏi: biệt viện đệ tử, lão phu họ Lý, chính là một trong người chủ sự ở nơi đây, nghe Tiểu Nhị nói người tìm ta có chuyện. Lục Bình nghe thấy Tiểu Nhị đã rời đi, liền thưa: Lý tiên trưởng, vãn bối may mắn thu thập 8 cây linh thảo dùng để luyện chế dung huyết đan, đặc biệt đến hướng môn phái đổi lấy dung huyết đan. Lý tiên trưởng vốn còn có chút từ từ không để ý, khi nghe lời này liền tỏ vẻ thưởng thức, nhìn Lục Bình nói: à, không tệ, lấy ra xem. Luyện khí kỳ đệ tử có thể gộp đủ 8 cây linh thảo là vô cùng không dễ. Nếu không có gia tộc ủng hộ thì tu vi, tâm trí, thủ đoạn thậm chí vận khí đều không phải là kém mới làm được chuyện này. Môn phái thiết lập quy định này, phần nhiều là dung huyết kỳ tu sĩ đến để hoán đổi, để rồi sau đó giao lại hoặc là bồi dưỡng cho những luyện khí kỳ đệ tử có tiền đồ trong gia tộc của mình. Lục Bình nghe lời, từ trong chữ vật đại lấy ra 6 cái hộp ngọc, tất cả mở ra, trong đó có 2 cây linh thảo là đồng một loại bị Lục Bình đặt cùng chung một hộp. Lý tiên trưởng hiển nhiên là tay tổ trong việc phân biệt linh thảo, đem 6 cái hộp ngọc này nhất nhất xem qua, vừa ý gật đầu nói: 8 cây linh thảo niên phân linh lực đều không thiếu sót, bảo tồn rất là hoàn hảo, có thể đổi lấy dòng huyết đan. Lục Bình nghe thế vui mừng, nhưng lại nghe Lý tiên trưởng tiếp đó nói: nhưng mà, Lục Bình nghe thế, trong lòng chợt nhói lên. Lý tiên trưởng nhìn dáng vẻ khẩn trương của Lục Bình, phảng phất như là một đứa bé đang mang trong lòng ý nghĩ đùa cợt vậy, cười ha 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 mấy tiếng rồi bảo: tiểu tử không cần phải gấp, dung huyết đan sẽ không ít cho ngươi đâu. Nhưng mà người cần phải biết mỗi một viên dung huyết đan đối với tông môn mà nói thì đều phải khống chế thật chắc trong tay. Vì thế dung huyết đan sẽ không trực tiếp để ở Thủ Đan Các mà cần phải do Thủ Đan Các chủ sự trở về luyện đan cát của tông môn mà lấy. Lục Bình bấy giờ mới yên tâm, hỏi: không biết cần bao nhiêu thời gian? Lý tiên trưởng trầm ngâm một chút, đáp: 3 ngày sau, lão phu sẽ trở về tông môn một lần, khi quay lại có thể đem dung huyết đan theo. 3 ngày sau Lục Bình sớm đã phải trở về Hoàng Ly đảo trú thủ rồi. Tuy nói là có thể xin nghỉ phép nhưng Lục Bình trong tiềm thức không muốn để người ta biết mình có dung huyết đan, thậm chí không muốn để Lưu tiên trưởng thay mặt quản lý dung huyết đan của mình. Do đó Lục Bình chỉ có thể bất đắc dĩ nói: nếu là như thế, vãn bối chỉ có thể chờ đến 3 tháng sau nhân dịp Bách Mãi hội mà đến lĩnh. Lý tiên trưởng bảo: như vậy cũng tốt, chỉ là đến lúc đó người nhiều nhãn tạp, người cần phải cẩn thận. Lục Bình gật đầu vâng dạ, vốn định rời đi nhưng mà nghĩ tới tao ngộ ở trong Thủ Đan Các tại biệt viện phường thị,
Lục Bình dừng chân lại chuyển thân hướng Lý Tiên Trường hỏi. Vãn bối còn muốn mua một ít đan dược cao cấp dùng cho luyện khí kỳ tu luyện, không biết ở đây có bán hay không? Lý Tiên Trường nghe thể sửng sốt, cười hỏi. Người từ đâu mà có được tin tức này, biết được bản cát còn bán những đan dược cao cấp ngoại trừ tinh huyết đan ra? Lục Bình vừa nghe biết là hỏi đúng đường rồi, thế là không che giấu trực tiếp đem mình ở trong biệt viện phường thị tại Thủ Đan Các kinh qua, nói cho Lý Tiên Trường nghe. Tùy theo tu vi tăng trưởng, hơn nữa pháp lực hồn hậu với trình độ ngày một tăng hiện tại cho dù sử dụng hậu huyết đan cũng không hoàn toàn thỏa mãn nhu cầu của Lục Bình. Nhưng vì kỵ húy dược độc, Lục Bình nhất mực không muốn mỗi ngày dùng đến 2 viên đan dược tu luyện. Vì thế chỉ có thể ở chất lượng của đan dược mà hạ công phu. Lý Tiên Trường sau khi nghe xong, cười ha ha nói. Tên Từ Tử Huyền này thật đúng là có ý tứ, chẳng qua là người cần biết tuy nói là đan dược của ta ở đây so với biệt viện phường thị sung túc hơn, nhưng tu sĩ ở địa khốn phường thị thì nhiều hơn, cho nên người nếu chỉ muốn mấy viên thì không cần phải mở lời nữa. Lục Bình nghe thế mừng rỡ nói. Không biết tiền bối mỗi tháng có thể cung cấp được bao nhiêu bình hồn huyết đan? Lý Tiên Trường nghe thế, trừng mắt nhìn Lục Bình bảo. Bao nhiêu bình, làm gì có nhiều như thế? Một tháng nội chỉ phân ra một bình là đã không tệ rồi. Nội như thế là đã đoạn tuyệt lượng cung ứng cho các tán tu mỗi tháng chỉ mua 3, 4 viên. Lục Bình cũng không kịp nghĩ gì nhiều, vội vàng đem chuyện này quyết định. Vậy thỉnh tiền bối trước hết cấp cho vãn bối lượng dùng cho 3 tháng. Sau khi bỏ ra 600 linh thạch mua 3 bình hồn huyết đan, Lục Bình từ Thủ Đan Các đi ra tìm người dò hỏi chỗ của Phách Mại Hội, rồi đi tới đó. Phách Mại Hội tràng cự ly Thủ Đan Các không quá xa. Hội tràng tọa lạc ở giữa phường thị, sau lưng có Đa Bảo Cát của Chân Linh phái. Đa Bảo Cát liên hợp với Phách Mại Hội này chính là thông qua loại phương thức này ở Bắc Hải hải vực, triển khai công việc làm ăn của mình. Phách Mại Hội tràng kỳ thực là thường cử hành Phách Mại Hội, chính là châm đối với các loại tu sĩ có giai tầng khác nhau và quy mô cũng không giống nhau. Ví dụ như châm đối luyện huyết kỳ đệ tử thi đại hình Phách Mại Hội mỗi năm chỉ tổ chức một lần. Lục Bình đến Phách Mại Hội tràng đại thính, một vị luyện huyết kỳ đệ cấp tu sĩ bước lên nói. Vị đạo sĩ này muốn tham gia Phách Mại Hội hay là muốn đấu giá đồ? Lục Bình kinh ngạc hỏi. Hiện giờ có cử hành Phách Mại Hội sao? Tu sĩ đáp. Hiện giờ thì không, nhưng mà Phách Mại Hội tràng của chúng ta thường cử hành Phách Mại Hội chỉ là loại lớn nhỏ thì thường không giống nhau. Thường có tu sĩ không biết về thời gian Phách Mại đến dò hỏi. Xem ra đạo hữu có vẻ như muốn gửi bán đồ đạc rồi. Có phải là định tham gia vào Phách Lại Đại Hội 3 tháng sau hay không? Lục Bình gật đầu. Thưa phải. Tu sĩ hỏi tiếp, đạo hữu muốn ký thủ loại vật phẩm gì? Lục Bình đáp, là pháp khí. Tu sĩ nói, như vậy thỉnh đi bên này, nhưng mà lần Phách Mại này yêu cầu thấp nhất là pháp khí trung phẩm mới có tư cách ký thủ gửi bán. Lục Bình ra dấu là mình biết. Trên tay của hắn có tới 7 món trung phẩm pháp khí, trừ Thạch Tháp Phi Yết kiếm và hôm qua từ trên người đệ tử của Huyền Linh phải lấy được một kiện phi độn pháp khí và một cây hỏa diễm khuyến dự định lưu lại để hắn dùng ra. Phi kiếm có được từ Lâm Thịnh, khăn tay và món phi kiếm chuyên dùng để phi độn ra. Lục Bình dự định toàn bộ Phách Mại để miên khi bản thân sử dụng bị người khác nhìn ra mà khởi lòng nghi ngờ. Nếu nói đại gia chuyên chế pháp khí nổi danh nhất ở địa khôn phường thị là ai, phải kể đến Lão Trần luyện khí phô ở phía tây của phường thị. Lão Trần lúc còn trẻ có cơ duyên có được một đóa huyền cấp thấp linh hỏa, Thạch Ngọc Hỏa. Sau đó, Lão Trần nhờ vào Thạch Ngọc Hỏa mà luyện khí thuật đại tiến, từ từ có danh tiếng. Nhưng ông ta có được linh hỏa cũng dần dần bị đồn đại tới tai của những kẻ không an phận. Đang lúc trẻ, Lão Trần vào thời điểm bàng hoàng vô kế này thì một vị được ông ta cứu mạng, đồng thời Lão Trần giúp ông ta ngưng luyện bản mệnh pháp khí bị phá tổn. Là một vị chân linh phái dung huyết kỳ tiên trưởng, sau khi thương thế khỏi đi, vị tiên trưởng này thành công tiến cấp đoán đan kỳ, trở thành hạch tâm đệ tử của chân linh phái. Vị chân nhân này bắn tiếng là muốn bảo vệ vị cứu mệnh ân nhân này, do đó mới khiến cho những hữu tâm nhân vứt bỏ lòng mơ ước chiếm đoạt linh hỏa của Lão Trần. Sau đó vị chân nhân này trú thủ địa khôn đảo, Lão Trần bèn đến nơi này,
đến phường thị mở một luyện khí phô đặt tên là Lão Trần Luyện Khí Phô. Rồi nhờ vào tài nghệ luyện khí tinh chuẩn, cộng thêm thạch ngọc hỏa trợ giúp, chuyện làm ăn càng lúc càng thịnh vượng. Theo danh tiếng ngày càng lớn của Lão Trần, tên thực của Lão Trần từ từ bị người ta quên mất, vô luận là người quen hay không quen đều chỉ gọi ông ta là Lão Trần. Lục Bình đến Lão Trần Luyện Khí Phô thì thấy một đệ tử trẻ tuổi trong trang phục của chân linh phái khoảng 20 tuổi đang ở trong điếm phô. Lục Bình từ pháp lực dao động trên người của vị trẻ tuổi này cảm giác được đây là một vị dung huyết kỳ tu sĩ. Do đó không dám chậm trễ, bước lên hành lễ nói: Biệt viện tam cấp đệ tử Lục Bình xin ra mắt tiên trưởng. Người trẻ tuổi hòa miệng cười cười nói: Không cần đa lễ, ta thành công dung huyết cũng chưa lâu, vừa khéo là sư huynh cấp trên của ngươi. Ngươi đến đây luyện chế pháp khí sao? Lục Bình không dám gọi sư huynh, lập tức lễ mạo nói: Đúng vậy, vãn bối muốn thỉnh Cần tiên sinh luyện chế một bộ nội giáp, nhân tiện đề thăng một món pháp khí. Người trẻ tuổi nhìn Lục Bình vẫn có chút câu nệ như cũ, cười bảo: Ta tên là Trần Luyện, là con trai của lão Trần mà ngươi muốn tìm. Ngươi cứ gọi ta là Trần sư huynh đi, gọi ta tiên trưởng nghe không thích ứng. Phụ thân của ta đang ở trong luyện thất ở phía sau xử lý một pháp khí mới vừa luyện chế xong. Ngươi hãy chờ một chút. Lục Bình thấy y không câu nệ lễ tiết, bản thân cũng không quá kiêu cách, liền thưa: Cảm ơn Trần sư huynh, vậy tại hạ ở nơi này chờ một chút vậy. Hai người ngồi xuống trò chuyện về những chuyện lý thú ở biệt viện. Một lát sau một vị lão già đầu tóc hoa râm, mặt mũi đỏ ngầu bước từ sau điếm phô đi ra, nhìn hai người ở giữa cửa hàng, hướng về phía Trần Luyện hỏi: Trở về rồi à? Trần Luyện cười hắc hắc, đáp: Đây không phải là sắp cử hành buổi đấu giá rồi sao? Đến lúc đó xem ra cha có mối làm ăn rất nhiều, vừa khéo phải trở về giúp một tay. Không phải vậy sao, chính là vừa đúng có vị sư đệ của con đây, tìm cha để luyện khí. Banner hàng hiệu giá tốt. Lão Trần không tiếp lời của Trần Luyện mà trực tiếp hỏi: Muốn luyện món pháp khí gì? Tài liệu chuẩn bị thế nào? Lục Bình đem ra của Hải Xà Yêu lấy ra. Trần Luyện ánh mắt sáng rực nói: dung huyết trung kỳ Hải Xà Yêu bì giáp. Một khối to như thế này rất tiếc là tổ thủy không ít, chỉ có thể làm được 2 món trung phẩm nội giáp mà thôi. Lão Trần nhìn ra rắn, bảo: 2 món nội giáp không thành vấn đề. Chỉ là dung huyết trung kỳ yêu thú bì giáp không có nghĩa sẽ chế ra trung phẩm pháp khí. Ta cần phải bỏ ra thêm một số thứ khác, những thứ này ta có thể bỏ ra. Những góc cạnh còn dư lại của bì giáp để đổi thế nào? Lục Bình gật gật đầu, tiếp đó đem sơn băng và một khối huyền tuyết đưa ra. Trần Luyện lại tặc lưỡi lên tiếng: Hay cho một cái sơn băng. 3 cái pháp cấm toàn bộ đều thuần túy là công kích chuyên tinh. Món pháp khí này nếu không luyện thành thượng phẩm pháp khí thì tiếc cho cái khối huyền thiết này quá. Lão Trần không hề đối với việc Trần Luyện xen lời mà bày tỏ bất mãn nhưng cũng không tán đồng, chỉ nói: Món pháp khí này có yêu cầu gì? Lục Bình đối với sơn băng vô cùng yêu thích, nghe thế đáp: Vãn bối yêu cầu từng khả năng giữ đặc tính của sơn băng, trên cơ sở đó để thăng phẩm cấp của nó. Lão Trần trầm ngâm một chút, bảo: Nếu như thế để thăng lên thượng phẩm pháp khí đích xác là có chút khó khăn cũng được loại cực đoan pháp khí. Chỉ truy cầu công kích lực này cũng không thấy nhiều, huống chi để thăng lên thượng phẩm pháp khí đích xác là đối không tệ với khối huyền thiết này. Lão Trần ta sẽ toàn lực tính toán. Lục Bình vui mừng nói: Làm phiền tiền bối. Lão Trần lại nói: Không vội. Món pháp khí này để thăng đến thượng phẩm pháp khí về chủ liệu thì có rồi, chỉ là loại thuần túy xác phạt pháp khí này luyện chế cực kỳ hà khắc, còn cần mấy loại linh tài, hỗn hợp, đáp hối mới cuối cùng ra chỉ cấm pháp sẽ không dẫn tới băng hỏng. Do đó lão phu có 2 yêu cầu. Lục Bình nghe thế thưa: Xin tiền bối cứ nói. Lão Trần bảo: Mấy loại linh tài đáp hối ta có thể xuất nhưng mà ngươi phải dùng linh thạch để đổi, cộng thêm phí gia công. Tổng cộng là 470 khối linh thạch cộng thêm phí thủ công của 2 cái nội giáp kia cũng cần 160 khối linh thạch nữa, tổng cộng là 630 linh thạch. Tính thành 600 linh thạch là được rồi. Lục Bình gật đầu đưa ra 600 linh thạch, trong lòng cảm thán, luyện khí đúng là cái nghề làm ra nhiều lợi nhuận,
chỉ là Lục Bình hiện tại không thể so đo những cái này. Lão Trần tiếp đó chỉ Trần Luyện nói, ta còn cần hắn tham gia vào luyện chế mấy món pháp khí. Lục Bình nhìn Trần Luyện có chút khó xử. Trần Luyện ngược lại nhao nhao muốn thử, rất may là lão Trần tiếp đó lại nói. Con trai ta tài nghệ luyện khí đã được chân truyền của ta, hơn nữa đã tiến nhập vào luyện khí các của chân linh phái học tập luyện khí. Hiện tại chỉ kém chút xíu hỏa hầu mà thôi. Không chờ Lục Bình nói, lão Trần tiếp đó bảo. Hơn nữa ta thấy sơn băng của ngươi tình hữu độc trung, khó có thể khó tránh trong tương lai sẽ đề thăng phẩm cấp của nó. Đến lúc đó ta có thể đã đem cái luyện khí phô này giao cấp cho nó rồi, ngươi còn phải cần nhờ hắn để thăng giúp cho ngươi. Dù gì chỉ có người đã luyện chế ra một món pháp khí mới là đối tượng tốt nhất để đề thăng phẩm cấp cho nó. Lục Bình bị lão Trần thuyết phục và thế là gật đầu đáp ứng. Trần Luyện vô cùng hưng phấn bảo, ngươi tương lai nếu còn muốn đề thăng nó đến đỉnh gai pháp khí, tốt nhất là sử dụng thâm hải hàn thiếc làm chủ liệu để luyện chế. Đương nhiên những thứ giống như kim ô thiếc, phong trần thiếc hay những linh tài đại loại như thế cũng có thể được. Lục Bình gật gật đầu biểu thị mình đã biết, sau đó hỏi. Không biết khi nào vãn bối có thể đến lấy 3 món pháp khí này. Lão Trần tính toán thời gian đáp, trên tay ta còn 2 vụ mua bán cần làm, nếu như thế thì 1 tháng sau là ngươi có thể đến được, không vấn đề gì. Lục Bình trực tiếp nói, như vậy chờ 3 tháng sau vào lúc phách mại hội, vãn bối sẽ đến lấy, để khỏi vãn bối đi lại nhiều lần. Chiều hôm đó Lục Bình đã trở lại Hoàng Ly Đảo. Những ngày này chân linh phái và huyền linh phái lại bắt đầu không bình tĩnh. Nguyên nhân khởi sự chính là đại chiến ở trên đảo Tiều. Huyền linh phái bị chết 5 đệ tử. Vốn ra sự kiện này còn có thể nhưng vì huyền linh phái phục kích đệ tử của chân linh phái mà dẫn phát ra. Nhưng không biết sao lại có dung huyết kỳ chiêu thú chen vào, ngược lại khiến cho Hồ Lệ Lệ cùng 3 đệ tử của chân linh phái trốn thoát được cứu được tính mạng, đem chân tướng sự thật trở về báo. Còn 5 đệ tử huyền linh phái thì toàn bộ vẫn lạc. Huyền linh phái bị chân linh phái vượt qua mặt càng khiến cho huyền linh phái tức giận vô cùng. Đệ tử bị vẫn lạc có một người là tinh anh đệ tử trong một gia tộc có thực lực, hơn nữa chính là nội môn đệ tử nội đỉnh của huyền linh phái. Điều này càng khiến cho huyền linh phái càng cảm thấy khó chịu, vì thế huyền linh phái một ý đem nước khuấy cho đục, chỉ trích chân linh phái thiết chí bẫy dập dẫn dụ môn hạ đệ tử của huyền linh phái tiến hành lần hành động này. Hơn nữa còn câu kết yêu tộc, dục cá di chương. Chân linh phái tự nhiên là không cam yếu thế, hai bên lại đấu khẩu, rất may là hai bên lần này đều khắc chế do đó không có hành động quá khích phát sinh. Mới vừa trở về Hoàng Ly đảo Lục Bình liền bị Tầm Linh thứ đại bảo dây dưa tới liễu. Đại bảo từ lần trước ăn rồi Lục Bình ngộ cho nửa viên đan dược may mắn tiến vào cấp 1, thành luyện huyết tầng 2 yêu thú, đối với Lục Bình càng thêm thân thiết. Nhìn đại bảo dáng vẻ hưng phấn, Lục Bình nghi ngờ hỏi, đại bảo, người không lại tìm được tụ linh đất liễu đi, ta cái này Hoàng Ly đảo thật có nhiều như vậy linh địa. Đại bảo gật đầu một cái lại lắc đầu, chẳng qua là lôi kéo Lục Bình ống quần đi ra ngoài. Lục Bình bất đắc dĩ, chỉ đành phải đi theo đại bảo đi ra ngoài. Lúc này đại bảo tìm được 2 địa phương. Lục Bình đi sau rốt cuộc minh bạch nơi này cũng không phải là cái gì tụ linh đất, mà là tiềm linh chi địa, nói trắng ra là chính là linh điền không hợp cách. Những chỗ này nếu muốn mở ra thành linh điền, sẽ phải trước dùng linh thạch thi triển tuẫn linh thuật, từ từ kích thích cùng bổ sung khối tiềm linh chi địa này, khiến cho đạt tới linh điền tiêu chuẩn. Lục Bình suy nghĩ một cái, 2 khối tiềm linh chi địa này dùng tới tuẫn linh thuật có thể mở ra thành một mẫu lớn nhỏ linh điền. Mỗi lần tuẫn linh thuật hao phí 40 linh thạch duy trì 1 năm, hắn vẫn phải có lời. Huống chi hắn lần này ở trên Thịnh Đào Kiến Văn Lục lại học được một loại bí thuật thôi xanh linh thảo cùng linh cốc. Loại bí thuật này thực hiện bằng cách tiêu hao linh thạch. Bình thường thúc dục linh thuật ước chừng có thể tiết kiệm linh cốc 1/4 trồng trọt thời gian, mà cái loại bí thuật gọi là dẫn linh thuật này có thể tiết kiệm linh cốc linh thảo 1/2 thời gian sinh trưởng. Trên đảo Tiều, linh thảo viên chính là kết quả mà đan sư Thịnh Đào dùng vi hình linh mạch làm môi giới, vận dụng đại trận thi triển sấn linh thuật. Nếu không, linh thảo viên tổng cộng khai ra hơn 200 năm,
tại sao có thể khiến cho 500 niên phân linh thảo thành thục? Lời như vậy, linh điền trên Hoàng Ly đảo có thể từ 1 năm 4 vụ biến thành 1 năm 6 vụ. Dẫn linh thuật thi triển mỗi mẫu cần linh thạch 80 khối, tác dụng thời gian là 1 năm. Như vậy tính ra, 7 mẫu linh điền 1 năm trôi qua có thể kiếm được linh thạch chừng 1.200 khối. 1.200 linh thạch mặc dù chỉ đủ Lục Bình 3 tháng tiêu hao, nhưng đây đã là một tiến bộ rất lớn. Lục Bình lại khôi phục cuộc sống điền viên của mình. Bởi vì ở động phủ, biệt viện Thủ Đan Các, Địa Khôn Thủ Đan Các đều mua được 3 bình hồn huyết đan, Lục Bình trong 3 tháng này có thể hưởng thụ sinh hoạt tu luyện. Loại phương thức tu luyện này mang tới hiệu quả kinh người. Khi 3 tháng sử dụng sắp hết, Lục Bình thần kỳ đột phá bình chướng, bước vào ngưỡng cửa tầng 9 hậu kỳ, khoảng cách tầng 9 điên phong chỉ còn một bước. Lục Bình từ chạm tới luyện huyết tầng 9 bình chướng, đến bước đầu bước vào tầng 9 hậu kỳ, trước sau chỉ dùng không tới 1 năm. Ở trong 3 tháng này, Lục Bình còn si mê luyện đan. Hắn đem đan kinh cùng kiến thức Lục mà Thịnh Đào tu sĩ lưu lại phản phục đọc, cũng từ trong linh thảo viên thu hoạch linh thảo cấp thấp thứ hợp lại luyện thử loại đan dược cơ bản nhất là luyện huyết đan. Đây là đan dược cho tu sĩ mới vừa tiến vào luyện huyết kỳ sử dụng, thậm chí người phàm thân thể cường tráng cũng có thể chịu đựng dược lực trong đó, đạt được hiệu quả cường thân kiện thể. Luyện chế đan dược như vậy, tự nhiên không cần phải lam linh hỏa thượng phẩm huyền cấp linh hỏa như vậy ra tay, nếu không lập tức là có thể khiến cho thảo dược hóa thành tro bụi. Lục Bình dùng chính là pháp lực của mình ngưng kết chân hỏa, dùng lò luyện đan trung cấp pháp khí, nhưng vẫn là một bộ giá thế giết gà dùng đao mổ trâu. Vậy mà thực tế thì rất tàn khốc, gần đây liên tiếp gặp vận khí tốt phảng phất đã đem khí vận của Lục Bình tiêu hao hầu như không còn. Ở 3 tháng này, Hoàng Ly đảo trung ương thường truyền tới thanh âm nổ trầm, ban đêm có lúc còn có ánh lửa ngất trời. Điều này làm cho cư dân thuần phác trên đảo thập phần lo lắng, cảm thấy vị tiên trưởng tốt dễ gần, thường trợ giúp mọi người, còn đã cứu rất nhiều người trên đảo dường như thay bằng người khác rồi. Họ cầu mong ngàn vạn không giống như tiên trưởng trước vậy bị người đuổi đi hay giết chết gì đó. Một bộ quần áo bị cháy sạch lổ chỗ, Lục Bình lại bị mùi gây mũi huân cho ho khan liên tiếp. Hắn căn bản không biết hành động của mình đã làm cho dân chúng trên đảo hoang mang khủng hoảng đến thế nào. Đã trải qua mấy lần thất bại, Lục Bình rốt cục tĩnh tâm lại, bắt đầu nghiêm túc tính toán đan sư Thịnh Đào đan kinh, cùng ấn chứng với quá trình luyện đan của mình. Hắn cẩn thận nhớ lại chế thuốc trong lúc hỏa hầu biến đổi, ấn quyết thi triển thời cơ cùng mau chậm vân vân, đồng thời lại nghiên học kiến thức lục trung ghi lại các loại linh thảo dược lý dược tính, vừa khắc sâu hiểu toa thuốc chung các loại linh thảo phối bỉ nguyên lý, dần dần có không ít tâm đắc. Một ngày đó, ở Hoàng Ly đảo hai điều trên con sông Phát Nguyên Địa, khoảng cách Lục Bình phòng tu luyện chỗ không xa, theo sau một tổ ấn quyết mà Lục Bình cuối cùng đánh ra, lò luyện đan một trận chấn động. Chân hỏa phía dưới lò luyện đan chậm rãi yếu bớt, một cổ mùi thơm nhàn nhạt từ lò luyện đan bốc đi ra, nụ cười rốt cục nở trên khóe miệng của Lục Bình. Chân hỏa rốt cục tắt, lò luyện đan cũng dần dần vững vàng xuống. Lục Bình mở nắp lò luyện đan, một trận sương mù trương đằng đi qua. 2 viên luyện huyết đan đỏ tươi nằm ở đáy lò, còn dư lại là 8 viên cầu nám đen. Đan dược cấp thấp nhất, 2 tầng thành đan xuất, cái này là một kết quả khiến cho người ta buồn như đưa đám. Tiếc là Lục Bình căn bản không có ủ rũ giác ngộ, hắn hưng cao thải liệt đem luyện huyết đan vứt cho Đại Bảo ăn. Đại Bảo ngược lại rất biết làm cho chủ nhân nở mặt. Chú chuột nhỏ này ăn như lang thôn hổ yết, khí thế phừng phừng. Lục Bình đem một viên còn dư lại hòa vào trong nước cho tan ra, đem nước này cấp cho đảo dân thể yếu nhiều bệnh uống, không ngờ khiến cho thân thể của bọn họ khá hơn. Chứng kiến kỳ tích, đảo dân càng là đối với Lục Bình sùng bái có thừa, cũng khiến cho Lục Bình bởi vì luyện đan đưa tới khủng hoảng cho đảo dân trong lúc vô tình tiêu biến hầu như không còn. Lục Bình cứ làm tiếp, quyết định đem linh thảo cấp thấp trong linh thảo viên tiêu hao hết. Luyện đan kết quả mặc dù có phản phục, nhưng Lục Bình cuối cùng không luyện ra phế đan cả lò không thành đan, mà hoặc là 1 viên, hoặc là 2 viên, rốt cục từ từ tăng lên tới 3 viên 4 viên. Đợi đến khi hắn đem mấy trăm cây linh thảo cấp thấp trải qua 20-30 lò luyện chế, lấy được hơn 30 viên linh đan cấp thấp nhất,
3 tháng này rốt cục sắp qua hết. Đại hội bán đấu giá lại sắp tới. Lục Bình hiện ở trên tay ước chừng có hơn 7.000 linh thạch, đều là khoảng thời gian này hắn thông qua các loại phương thức để giành được, coi như ở luyện khí kỳ tu sĩ tuyệt đối là phú hào. Nhưng là Lục Bình cái này biết cái này còn kém quá xa, bởi vì nghe nói lần đấu giá này có thể sẽ có dòng huyết đan xuất hiện. Đang học tập luyện đan, Lục Bình biết dòng huyết đan giá vốn thật ra thì ở giá khoảng 600-700 linh thạch. Nhưng ở trong thực tế, thường thường nó có giá 1.500-6. Nếu là ở buổi đấu giá, tăng lên 2.000 là chuyện thường xảy ra. Lục Bình còn muốn mua một món trung phẩm phi độn pháp khí. Hắn bởi vì gần đây chân linh phái cùng huyền linh phái phát sinh phong ba, hắn quyết định đem cái phi xa pháp khí bắt mắt này đưa đến buổi đấu giá. Dù sao huyền linh phái không sẽ vì một món pháp khí mà cùng chân linh phái, đa bảo các trở mặt. Đan dược, đặc biệt là hồn huyết đan, còn phải mua thêm. Sau khi hưởng được lợi ích của việc dùng hồn huyết đan toàn trình tu luyện làm tu vi tăng lên nhanh, cảm giác một ngày đi ngàn dặm khiến cho Lục Bình muốn ngừng cũng không thể. Vấn đề là, Lục Bình bây giờ linh thạch đã đủ chưa? Phòng đấu giá của đa bảo các vì phòng ngừa có tu sĩ giả vờ nâng giá, cho nên mỗi vị tu sĩ tiến vào hội trường đều phải nộp 50 linh thạch làm tiền thế chân, sẽ hoàn trả sau khi kết thúc buổi đấu giá. Đến nơi trước, sau khi Lục Bình đóng lệ phí xong, đem pháp khí phi xa giao cho bên bán đấu giá, suy nghĩ một chút, đem cực phẩm huyết phù do mình chế luyện lấy ra 100 tờ, đồng thời còn có 2 bộ tử mẫu dự cảnh phù cùng nhau giao cho bên bán đấu giá. Cuối cùng, Lục Bình lại bỏ thêm 50 linh thạch, đưa thêm mấy món vật phẩm của mình tham dự bán đấu giá, coi như là lấy được tư cách đại chủ cố, vì vậy, bị an bài đến ngồi ở một căn bao gian. Lục Bình sở dĩ lựa chọn bao gian, đương nhiên là vì giữ bí mật. Trước khi tới đây, Lục Bình đã ở Huyền Kỳ Đảo lấy được tin tức xác thật từ Sứ Linh Linh, rằng buổi đấu giá lần này đúng là sẽ có dung huyết đan xuất hiện. Lục Bình nhất định là muốn tham dự đấu giá dung huyết đan. Nói đến dung huyết đan, Lục Bình trong lòng hơi mừng. Sau khi tới bao gian, đem một bình ngọc tinh xảo từ trong trữ vật đại ra. Thời điểm mở nắp bình, một cổ hình hương phiêu tán đi ra, bên trong là một viên thuốc viên màu tím lớn chừng trái nhãn. Viên thuốc mặt ngoài mơ hồ có ánh sáng thấu lộ ra. Đây chính là dung huyết đan mà hắn trên Địa Khôn Đảo Thủ Đan Các đã đổi được. Lần này, Lục Bình tới tham gia buổi đấu giá vốn là muốn cùng phân đội thứ 7 tham gia cùng nhau đi. Nhưng sau khi tới Huyền Kỳ Đảo, mới biết Diêu Dũng đã dung huyết thành công, trở thành chân linh phái nội môn đệ tử, đã quay trở về chân linh đảo tiếp nhận bước truyền thừa kế tiếp. Vừa vặn, Đỗ Phong cũng đạt tới tầng 9 điên phong, chuẩn bị dung huyết sự nghị, cũng không thể tới tham gia lần đấu giá này. Điều này làm cho Sử Linh Linh hết sức mất hứng. Bết bát hơn chính là, phân đội thứ 7 Lý Thành cùng Trương Tự Thành cũng đột phá đến luyện khí tầng 8, đi tới Huyền Kỳ Đảo thi hành nhiệm vụ của tông môn. Lý Thành xưa nay cùng Lục Bình bất hòa, lần này thấy Lục Bình tu vi cư nhiên đạt tới luyện khí tầng 9, lại một lần nữa đem hắn bỏ xa, điều này làm cho Lý Thành tật hận chồng chất. Lý Thành cũng là gia tộc tu sĩ, sau khi tới Huyền Kỳ Đảo đã lôi kéo những tu sĩ khác của phân đội thứ 7, cố ý đem Lục Bình cô lập. Lục Bình lười so đo những thứ này, mình đã sớm không muốn chuyện của mình để cho quá nhiều người biết, đang định đơn độc hành động, Lý Thành đến vừa khéo cấp cho Lục Bình lý do đi riêng. Lục Bình ở phân đội thứ 7 vốn là thuộc về thành phần đặc lập độc hành, bản thân thực lực lại cao, trừ cùng Diêu Dũng, Đỗ Phong, Sử Linh Linh quen biết ra, chính là cùng Trương Tự Thành còn có chút lui tới. Vì vậy, Lục Bình rời đi cũng không đối với mọi người tạo thành bao nhiêu lúng túng, chỉ có Sử Linh Linh có chút không thích. Sau khi đem dung huyết đan cất xong, Lục Bình lại lấy ra 2 món trung cấp pháp khí nội giáp. Tầng ngoài của nội giáp sắc thành kim hoàng, chủ yếu là do hải xà yêu lân giáp luyện chế mà thành. Tầng bên trong mềm mại bền bỉ, là dùng da hải xà yêu luyện chế. Cất xong nội giáp sau, một món thiết ấn 3 tấc vuông lại xuất hiện ở trong tay Lục Bình. Nhìn cái pháp khí này, Lục Bình nụ cười trên mặt càng sâu. Đây chính là Sơn Băng, đã thành công thăng cấp lên tới thượng cấp pháp khí. Sau khi gia nhập Huyền Thiết,
sơn băng, càng lộ ra thêm vẻ thâm trầm dày cộm nặng nề. 7 huyền cấp cấm chế cùng thuộc tính khiến cho uy lực của nó tự nhiên càng thêm mạnh mẽ, chẳng qua là pháp lực cần để sử dụng cũng lớn hơn. Nghĩ tới đây, Lục Bình bất đắc dĩ thở dài, chỉ có chờ đến mình sau khi đạt tới dung huyết kỳ, mới có thể vận dụng thuần thục. Đem sơn băng, thu vào, Lục Bình thần sắc ngưng trọng lấy một quả ngọc giản. Đây là Diêu Dũng vì cảm tạ Lục Bình đem tụ linh bồ đoàn cho mình mượn, khi trở về chân linh phái đã nhờ Lưu Thiên Trưởng đem ngọc giản cùng bồ giao cho Lục Bình. Trong ngọc giản cặn kẽ ghi lại quá trình Diêu Dũng trải qua đột phá dung huyết kỳ, trong đó có không ít Diêu Dũng thể ngộ, điều này làm cho Lục Bình như nhặt được chí bảo. Lục Bình đang ở trong bao gian thể nghiệm quá trình đột phá dung huyết kỳ, thì người tiến vào hội trường đã càng ngày càng nhiều. Lục Bình nhìn luyện khí kỳ tu sĩ hi hi nhương nhương, nhưng không phát hiện tu sĩ thuộc phân đội thứ 7, xem ra Sử Linh Linh cùng bọn Lý Thành cũng tiến vào bao gian. Trong hội trường, tu sĩ chân linh phái chỉ chiếm 1/3, còn dư lại đều là tán tu cùng đệ tử những môn phái khác chung quanh hoặc là gia tộc đệ tử. Giữa tông phái cùng tông phái, chỉ cần không phải lâm vào thế thù địch với nhau, sẽ không cấm chỉ xuất hiện ở phạm vi thế lực của song phương. Dù sao thì có tu sĩ lui tới, sẽ khiến cho phường thị phồn vinh, khiến cho tu luyện tư nguyên thực hiện bổ sung cùng lưu truyền lẫn nhau. Bởi vì có phí vào cửa 50 linh thạch, hơn nữa chỗ ngồi hội trường có hạn, cho nên tu sĩ tiến vào hội trường chỉ có gần 1000 người. Đang khi hội trường đầy tiếng huyên náo, một vị tu sĩ mập mặt cười híp mắt đi tới trước đài bán đấu giá. Tu sĩ này mặc dù hòa hòa khí khí, nhưng quanh người pháp lực dao động sung túc, rõ ràng nói rõ cho mọi người đây là một vị cao thủ dung huyết kỳ. Tu sĩ mập ra hiệu mọi người trong hội trường dừng lại tiếng ồn ào, cười ha hả nói: "Chư vị đạo hữu, bản thân họ Bàng, một trong các vị chủ sự của Đa Bảo Các. Buổi đấu giá hôm nay thì bản nhân chủ trì cho mọi người." Bàng chủ sự thấy được mọi người đều an tĩnh lại, tiếp tục nói: "Lời thừa thải không nói thêm nữa, bản nhân tuyên bố buổi đấu giá lần này chính thức bắt đầu. Vì đối với sự ủng hộ của chư vị đối với nhà đấu giá này bày tỏ cảm tạ, hôm nay kiện vật phẩm thứ nhất đấu giá chính là một món rất có trọng lượng." Nhìn dưới đài đông đảo tu sĩ đều đã bị mình điều động nổi lên hứng thú, Bàng chủ sự lớn tiếng nói: "Vật đấu giá lên đài." Một vị thịnh trang thiếu nữ tay nâng một cái khay, phía trên để một món vật đấu giá dùng hồng trù đậy kín. Theo tay Bàng chủ sự đem hồng trù vén lên, trong hội trường tu sĩ không khỏi thấp giọng kêu to: "Lò luyện đan, không ngờ lại là lò luyện đan." Phải biết, lò luyện đan luyện chế thường có độ khó vượt xa pháp khí cùng cấp. Vì vậy, thường một lò luyện đan cấp thấp có giá trị không dưới thượng cấp pháp khí, thậm chí còn muốn quý trọng hơn. Nhưng sử dụng lò luyện đan cũng không khác gì một pháp khí bình thường khác. Tu sĩ luyện khí hậu kỳ trên căn bản đều có thể đủ sử dụng trung cấp pháp khí đan lô. Giống như Lục Bình bây giờ dùng trung cấp luyện đan lô học tập luyện đan vậy. Chỉ nghe trên đài đấu giá, tu sĩ mập lớn tiếng giới thiệu: "Lò luyện đan này là pháp khí cấp thấp, do tinh luyện phong ma đồng làm chủ yếu linh tài luyện chế mà thành. Ở trong nó có chứa 3 đạo pháp cấm, là tinh phẩm trong số lò luyện đan cấp thấp, giá khởi điểm 500 linh thạch, mỗi lần tăng giá không thể ít hơn 10 khối linh thạch. Quả nhiên là giá khởi điểm của thượng cấp pháp khí. Giá khởi đầu cao khiến cho đa số tu sĩ ngắm nhìn mà dừng bước. Dĩ nhiên, trong đó càng nhiều hơn chính là biết nghề luyện đan sư ngưỡng cửa quá cao, lò luyện đan này dù có đấu được cũng vô dụng. Bất quá vẫn có không ít người tham dự vào cuộc đấu giá. Ta ra 520 linh thạch, 550 linh thạch, trong nháy mắt, giá cả lò luyện đan đã đột phá 600 linh thạch, hướng 700 tiến tới. Xem ra tu sĩ luyện khí kỳ có tiền vẫn là rất nhiều, Lục Bình không khỏi nhíu mày một cái. Lục Bình tự có lò luyện đan trung cấp pháp khí, tự nhiên coi thường cấp thấp. Cảm thụ không khí nhiệt liệt trong phòng đấu giá, Lục Bình nổi lên hứng thú trêu chọc Đại Bảo. Đại Bảo bây giờ càng ngày càng mập rồi. Nó tiến vào luyện khí tầng 2, thành vật thí nghiệm luyện khí kỳ cấp thấp đan dược do Lục Bình luyện chế. Hơn 30 viên đủ chủng loại đan dược đã bị Đại Bảo mỗi ngày một viên tiêu diệt hơn phân nửa. Hơn nữa Lục Bình mang về thịt hải xà để cho nó ăn không ít.
Kết quả chính là đại bảo tu vi gia tăng, đồng thời thân thể cũng dần dần phát phúc. Thịt hải xà Lục Bình tự thân cũng ăn không ít. Kết quả chính là Lục Bình thân thể càng phát tráng kiện, cùng cấp tu sĩ căn bản không cách nào so sánh với hắn, cường độ sợ là cùng tu sĩ đặc biệt luyện thể cùng cấp cũng tương đương. Giá cả của lò luyện đan không ngừng tăng vọt, rốt cuộc thì bị tu sĩ ở bao gian thứ 6 dùng 820 linh thạch mua lấy. Đây đã là giá tiền của một món thượng phẩm pháp khí bình thường rồi. Lần này mở hàng đắt giá, tiếp theo đó buổi đấu giá một mực sôi động, gần như không hề có hiện tượng lưu phách, mặc dù sau đó vật phẩm cũng không cao cấp như lò luyện đan nhung về chất lượng thì đều có sự bão đăm. Trung phẩm pháp khí phi kiếm, một thanh, chất lượng thượng thừa. Giá bắt đầu 150 linh thạch, mỗi lần gia tăng không ít hơn 10 linh thạch. Vừa mới thu đại bão trở lại, Lục Bình thấy trên triển đài xuất hiện phi kiếm mà Minh Lầy được từ làm thịnh. Thật ra thì trong các tòng phái đệ tử ở luyện khí hậu kỳ có thể có được 1-2 thành pháp khí cấp thấp đã là những nhân vật có mặt có mũi rồi. Đừng tưởng Lục Bình hiện giờ đã bắt đầu bán ra trang phẩm pháp khí, đó là vì những đệ tử bị chết trọng tay hắn đều là những tay hảo thủ, là tinh anh trong số tu sĩ thuộc gia tộc. Trung cấp pháp khí nếu là đối với những luyện khí tầng 9 tu sĩ có cơ sở hơi kém một chút thì ngay cả khô động cũng khó khăn, dùng không được mấy lần thì pháp lực đã bị hao hết. Do đó trung phẩm pháp khí đối với luyện khí kỳ đệ tử mà nói thì đều là tượng trưng của tinh anh và tài phú. Giá cả của phi kiếm nhanh chóng đột phá tới 250 linh thạch, nhưng mà khi đạt tới 270 thì tốc độ ra giá chậm lại. Cuối cùng thanh phi kiếm này được một tu sĩ trẻ tuổi ở trong hội trường dùng 300 linh thạch mua lấy. Giá này là nằm ở trong phạm vi hợp lý, dù gì không thể lấy ra dùng, giữ thì phiền phức, do đó Lục Bình bán ra xong lại cảm thấy tĩnh tâm. Kế tiếp một đoạn thời gian, món pháp khí khăn tay và phi độn pháp khí phi kiếm của Lục Bình tục lục được đưa lên đài đấu giá. Thủ mạc pháp khí thì lấy phòng ngừa làm chủ, hơn nữa sang ý tương đối đặc biệt dẫn tới sự chú ý của không ít nữ tu sĩ và nam tu sĩ thuộc phong lưu phái. Với 220 linh thạch bắt đầu, giá cả nhanh chóng được nàng cao. 300 linh thạch chẳng mấy chốc vượt qua, đến mức 400 linh thạch mới bắt đầu hòa hoãn. Cuối cùng với giá 430 linh thạch bị một vị nữ tu sĩ ở Bảo Gian số 11 mua được. Phi kiếm ngược lại không có đắt hàng như vậy, nhưng cuối cùng cũng bán được 360 linh thạch. Linh thạch sau khi đấu giá được, theo yêu cầu của Lục Bình đã được đa bảo các tu sĩ kịp thời đưa đến Bao Gian. Sau khi trừ đi 5% lệ phí, Lục Bình lại tới tay 1.000 linh thạch. Dung huyết kỳ tầng 3 yêu thú ngân nguyệt thỏ, lông đuôi. Lòng đuôi được chế thành phù bút, một cái, chẳng những đối với chư vị ngồi ở đây tiện dụng, mà sau này khi tiến vào dung huyết kỳ một thời gian dài vẫn có thể dùng được. Giá bắt đầu đấu là 300 linh thạch, mỗi lần tăng giá không được ít hơn 20 linh thạch. Bảng chủ sự giới thiệu dẫn tới sự chú ý của Lục Bình. Lục Bình luyện chế phù lục ở luyện khí kỳ với tài nghệ hiển nhiên đã đạt tới một tầng mức nhất định trong thời gian ngắn, e rằng khó có sự đột phá cao hơn. Chỉ có thể gia tăng về chất lượng sử dụng phù bút, phù trì, linh mạch, các loại tài liệu mới có thể mang đến một sự cải biến nhất định. Ngân Nguyệt Thỏ Vĩ Mao nhất mực là lựa chọn hàng đầu dùng để chế tạo phù bút. Đối với tỷ lệ thành công trong việc luyện chế phù lục và phẩm chất phù lục đều có sự gia tăng cực lớn. Mặc dù Ngàn Nguyệt Thỏ Vĩ Mao khi chế thành phù bút chỉ ở dung huyết kỳ tầng 3, thuộc về dung huyết kỳ tiền kỳ, nhưng cũng đủ cho Lục Bình quá độ qua dung huyết kỳ rồi. Lục Bình quyết định mua cây phù bút này, nhưng vào thời điểm đỏ giá cả đã gia tăng từ 300 linh thạch lên 400 linh thạch rồi, hơn nữa còn đang không ngừng gia tăng. 430 linh thạch, Lục Bình nói như chém đinh chặt sắt. 450 linh thạch, dưới đài một vị luyện huyết kỳ tu sĩ lớn tuổi có vẻ rất coi trọng cây phù bút này. 470 linh thạch, tu sĩ ở Bao Gian số 5 tăng giá theo. 500 linh thạch, Lục Bình không chút do dự nói. Lúc này dưới đài đã không có người nào cạnh tranh giá nữa rồi. 520 linh thạch, chần chờ một chút, tu sĩ ở Bao Gian số 5 mới báo giá mới, nhưng mà hiển nhiên đã không ở thế tất được như lúc trước nữa rồi. 550 linh thạch, Lục Bình thừa thắng truy kích,
Dưới đài đám tu sĩ bắt đầu rối rít nghị luận. Đây đã là giá cao thứ hai của buổi đấu giá hôm nay rồi. Mọi người rối rít cho rằng giá như vậy là không đáng. Một cây phù bút như vậy thật ra thì luyện khí kỳ tu sĩ dùng có chút lãng phí, nhưng nếu là dung huyết kỳ tu sĩ cầm tới sử dụng thì thời gian thích hợp lại quá ngắn. Vì vậy cây phù bút này có vẻ như có giá trị không cao. Nhưng mà bọn họ nếu biết tài nghệ luyện chế phù lục của Lục Bình bây giờ như thế nào thì nhất định sẽ trợn mắt há mồm. Lục Bình hiện giờ luyện chế phù lục đã rất ít khi bị thất bại. Khi luyện chế phù lục hắn hầu như có 50% chế tạo ra thượng phẩm, cực phẩm phù lục cũng đến 20%, còn dư lại 30% mới là trung hạ phẩm phù lục. Có cây phù bút nà hị, Lục Bình tự tin có thể đem tỷ lệ thành công của cực phẩm phù lục nâng lên đến 30%. 30% tỷ lệ thành công nghe giống như là hơi nhiều, nhưng tùy theo việc tu luyện ngày càng cấp bách, thường Lục Bình phải liên tiếp bế quan mấy ngày, mỗi tháng động tới phù bút, luyện chế phù lục với thời gian giảm đi rất nhiều. Hắn hiện giờ 5-6 ngày mới luyện chế phù lục một lần. Một lần luyện chế chừng 10 tờ mà thôi. Số 7 bao gian đã ra giá đến 550 linh thạch, có còn ai tăng giá nữa hay không? 550 linh thạch lần 1, tu sĩ bao gian số 5 không tiếp tục ra giá. Dù sao đây cũng là giá tiền của một món thượng phẩm pháp khí bình thường rồi. 550 linh thạch lần thứ 2, 550 linh thạch lần thứ 3. Chúc mừng bao gian số 7 đã mua được cây phù bút. Buổi đấu giá tiếp tục tiến hành. Lục Bình cầm trong tay cây phù bút, xoay chờ, chơi đùa. Phù bút có cán được sử dụng ngọc trúc trăm năm chế thành. Loại linh tài này sinh trưởng rất chậm chạp, đối với việc sơ đạo linh khí có chức năng ưu dị. Ngân nguyệt thỏ vĩ kim chế thành đầu bút mượt mà vô cùng. Từng sợi lông lộ ra vẻ sáng bóng tinh trí. Lục Bình càng xem càng thấy thích thú. Tài nghệ chế phù của hắn có thể lập tức đề cao lên một bậc rồi. Lúc này buổi đấu giá đã tiến hành được một nửa. Tuy nói là không có một món vật phẩm nào bị lưu phách bán không được, không ít tu sĩ cũng có được vật mình mong mỏi, giá cả cũng không tệ, nhưng không hề xuất hiện tràng diện, ví dụ như lò luyện đan khiến cho tu sĩ điên cuồng tranh đoạt. Lúc này một vị chủ sự tu sĩ đồng dạng từ một bên bước lên, hướng về phía bàng chủ sự nói gì đó. Khi mọi người đang rối rít suy đoán là có chuyện gì, thì bàng chủ sự tinh thần phấn chấn, bước về phía dưới đài nói với mọi người. Để báo đáp đối với sự ủng hộ của chư vị đối với bản các chủ cùng chư vị chủ sự nhất trí thương đình, đem vật phẩm áp trục của buổi đấu giá này tiến hành đấu giá trước một món. Đa bảo các đột nhiên đưa ra quyết định này, giống như ném một viên đá vào trong hồ nước, lập tức được tu sĩ nhiệt liệt hoan nghênh. Không khí vốn đã hơi trở nên yên ắng, chợt sôi động hẳn lên. Các tu sĩ hai mắt sáng rực mong đợi điều bất ngờ từ Đa bảo các. Lục Bình cũng dừng lại động tác trong tay, chờ đợi Đa bảo các đưa ra áp trục vật phẩm tiến hành đấu giá. Một cái mâm được che bằng gấm hồng đã được mở ra, bên trong là một cái hộp được dùng linh mộc làm thành rất tinh xảo. Phía trên điêu khắc hết sức tỉ mỉ. Bảo hạp có thể giữ cho đan dược linh thảo, linh tài ẩn chứa linh lực, dược lực bên trong hộp trăm năm không bị mất. Bàng chủ sự đem hộp mở ra, một viên đan dược màu tím to chừng trái nhãn được bày ra trước mắt mọi người. Dưới đài mọi người chợt xuất hiện chút yên ắng tạm thời. Sau đó một trận táo động cơ hồ khiến cho nóc của hội trường bật tung lên. Dung huyết đan, quả nhiên có dung huyết đan được đấu giá. Dung huyết đan chẳng qua là áp trục vật phẩm, là một trong những áp trục vật phẩm. Như vậy là những áp trục vật phẩm khác sẽ là cái gì? Mọi người rối rít suy đoán, đồng thời sắc mặt cũng biến thành nghiêm túc. Có tu sĩ có thực lực, sắc mặt liên tiếp biến mấy lần, không khí trong hội trường dần dần trở nên nghiêm trọng. Lục Bình ngồi ngay ngắn lại, ra vẻ như là sắp gặp đại địch. Dung huyết đan bất ngờ xuất hiện trước, khiến cho không khí ở hội trường trở nên an tĩnh đến mức ủy dị, lỗ nhưng mọi người cũng cảm nhận được ở trong đó nổi lên khí thế bàn bạc. Đồng thời trong lòng mọi người cũng không tránh được sự suy đoán, giống như đan dược là dung huyết đan như thế này, Đa bảo các có thể lấy trước ra bán đấu giá, như vậy bảo vật áp trục sau đó sẽ là cái gì? Hoặc là không chừng lần này không chỉ là một viên dung huyết đan mà thôi. Lục Bình đối với dung huyết đan có thể nói là thế phải có được.
Dung huyết đan, hay còn gọi là trúc cơ đan, là thứ đan dược phụ trợ rất cần thiết cho tu sĩ trong quá trình dung huyết, trúc cơ. Hiển nhiên một ít tu sĩ có bối cảnh thâm hậu đều có được tin tức trước. Lục Bình cũng từ chỗ Sử Linh Linh, nghe được là có thể sẽ đấu giá loại đan dược này, nhưng mà rốt cuộc là bán đấu giá một viên hay là mấy viên. Đa Bảo Các không hề nói tới và các tu sĩ nhận được tin tức rằng cũng mặc nhận rằng dung huyết đan là thứ vô cùng trọng yếu, sợ rằng chỉ có một viên được đưa ra đấu giá mà thôi. Dung huyết đan, một viên. Những cái khác không cần bản nhân giới thiệu nữa rồi. Giá khởi điểm, 1.200 linh thạch, mỗi lần ra giá không ít hơn 50 linh thạch. Hiện giờ bắt đầu đấu giá, 1.300 linh thạch, 1.350 linh thạch, ta ra giá 1.400, tất cả đừng có cướp của ta. Tu sĩ nóng vội, thậm chí có chút lời nói không mạch lạc. Trong buổi đấu giá không phải là cần người ta tranh cướp hay sao? Lục Bình không hề vội vã ra giá. Hắn biết cái này còn xa lắm mới tới thời điểm đấu giá chân chính. Dung huyết đan tuy nói giá thị trường vào khoảng 1.800 đến 2.000 linh thạch, nhưng bởi vì nó có giá mà không có thị trường, cung không ứng cầu, bán được 2.000 linh thạch trở lên không phải là quá ly kỳ, huống chi hơn 1.000 luyện khí kỳ tu sĩ ở trong buổi đấu giá này. Sói thì nhiều mà thịt thì ít, giá cả khẳng định là không thấy được. Chỉ cần nhìn chung quanh các tu sĩ ở trong bao gian chưa hề tham dự vào đấu giá, cũng biết thời điểm đấu giá chân chính của dung huyết đan vẫn còn chưa tới. Lục Bình bây giờ sở dĩ vội vã đấu lấy dung huyết đan, ngoại trừ tu vi của hắn đã đến ngưỡng cửa dung huyết kỳ, Diêu Dũng nói cho hắn rằng dung huyết kỳ thưởng thức cùng Ngọc Vạn mà Diêu Dũng đưa cũng nói rõ rằng với tu vi hùng hậu của Lục Bình, cơ sở xác thực như vậy, muốn đột phá dung huyết kỳ, 2 viên dung huyết đan chưa chắc là đã đủ dùng. Diêu Dũng gia tộc thế lực không tin là cường đại, trừ Diêu Dũng khi vào lúc tỷ thí đã kiếm được một viên dung huyết đan ra, gia tộc cũng chỉ chuẩn bị cho hắn thêm một viên. Cho dù như vậy, khi Diêu Dũng đột phá, 2 viên dung huyết đan dược lực cũng khó khăn lắm mới đủ dùng. Còn có một lý do nữa chính là bây giờ không ít tu sĩ cũng giống như Lục Bình vậy, đoán rằng Đa Bảo Các không thể nào chỉ đấu giá có một viên dung huyết đan. Nếu là như vậy viên dung huyết đan này đưa ra trước có lẽ sẽ không bị tranh giành quá dữ dội. Lục Bình có thể đục nước béo cò cũng chưa biết chừng. Lúc này giá cả của dung huyết đan đã bị đưa lên tới 1.800 linh thạch. Lúc này tu sĩ ở bao gian số 4 rốt cuộc không nhịn được. 2.000 linh thạch. Tu sĩ ở bao gian số 4 hiển nhiên là chán ghét loại ồn ào như thị trường bán thịt cá ở dưới, trực tiếp đem hy vọng của đám người bên dưới bóp nát chết hết. Ha ha, bên trong đó chẳng lẽ lại là Bạch Đại Thiếu? Tiểu đệ xin chào, cũng không thể để cho Bạch Đại Thiếu cô trưởng nan minh a. Tiểu đệ đưa thêm 100 linh thạch, một giọng nói khiêu khích từ bao gian số 8, cách vách của Lục Bình truyền ra. Dư Thu Lan, người đã sớm được gia tộc chuẩn bị cho viên dung huyết đan rồi, còn cần viên này để làm cái gì? Bộ muốn gây chuyện hay sao? Bạch Đại Thiếu ở bao gian số 4 trầm giọng nói. Lời này thật là không đúng a. Mọi người công bình cạnh tranh, người trả giá cao được. Tiểu đệ nơi nào lại dám làm khó đại ca? Lại nói, đại ca chẳng lẽ là thiếu dung huyết đan hay sao? Cái này không mượn người xen vào. Ta tự có chỗ, dùng 2.200 linh thạch, 2.250 linh thạch. Lúc này tu sĩ ở bao gian số 2 xuất thủ. Xem kìa, người có nhu cầu không phải chỉ có một mình Bạch Đại Thiếu thôi a. Dư Thu Lan nói giọng giễu cợt. Lục Bình nhíu mày một cái, không nghĩ lại đụng phải sự tranh giành của các con em thể gia như thế này. Lục Bình không muốn bởi vì đấu giá mà lọt vào bởi sự tranh đấu của gia tộc này, gây phiền toái cho mình. Cho nên hắn quyết định chậm rãi ra giá sau. 2.300 linh thạch. Bạch Đại Thiếu tiếp tục đấu giá, giọng nói hiển nhiên đã không thiện. 2.400 linh thạch. Bao gian số 10 thanh âm vang lên. Lục Bình nghe được là Sử Linh Linh đang ra giá. Trước khi Lục Bình ra giá, hắn dùng một pháp thuật thay đổi giọng của mình, do đó không sợ người khác nhận ra hắn. Lục Bình liếc mắt về phía bao gian số 10, vẫn chưa hề lên tiếng. 2.450 linh thạch. Ở dưới đài một tu sĩ lên tiếng, gây sự chú ý cho mọi người.
Người này thần sắc ung dung, không chút hoảng hốt, chẳng qua là lặng lặng nhìn lên trên đài. Người này nếu không phải là có thân phận thì chắc là cũng có gan, mọi người rối rít suy đoán. 2.500 linh thạch, bao gian số 11 cũng tham dự vào 2.550 linh thạch. Bao gian số 1 mở miệng, mọi người đều không muốn buông bỏ dung huyết đan, giá cả cũng đã sắp bão hòa, mua nữa thì không đáng giá. Do đó cuộc đấu giá bắt đầu rơi vào cân bằng. 2.800 linh thạch, Lục Bình rốt cuộc ra tay, hơn nữa vừa ra tay là đẩy lên một cao độ mới. Hắn nhất định phải được. Mọi người tinh thần run lên, rối rít suy đoán không biết đây là con em nhà nào hoặc là hậu duệ của chân nhân lão tổ của môn phái nào. Đến bây giờ tổng cộng 12 bao gian căn bản đã ra giá. Vị đạo hữu này đã ra giá 2.800 linh thạch. Đây là giá cao mới nhất của ngày hôm nay. Có còn tăng giá nữa hay không? 2.800 linh thạch lần thứ nhất. Bên ngoài bao gian số 7, tràng diện một phiên bình tĩnh. Vị đạo hữu này thanh âm có vẻ hơi xa lạ, không biết là con em nhà ai, có lẽ hai chúng ta còn có chút giao tình. Giọng nói của Bạch Đại Thiếu truyền ra. Lục Bình không lên tiếng. 2.800 linh thạch lần thứ hai. Bàng chủ sự lần nữa lên tiếng. Có lẽ là tu sĩ của Huyền Linh phái. Dư Thu Lan có dụng ý khích tướng. Đây là một người có tài chuyên môn thêu dệt, gây chuyện. Tại hạ là tu sĩ của Chân Linh phái. Lục Bình không dám không lên tiếng. Vị Dư Thu Lan này là một kẻ chuyên bày trò, nếu hắn không lên tiếng chính là công nhận chuyện này. Với quan hệ của Huyền Linh phái và Chân Linh phát hiện giờ, hơn nữa trong hội trường lúc này toàn là đệ tử của Chân Linh phái, nếu Lục Bình bị nghi ngờ là tu sĩ của Huyền Linh phái, nhất định sẽ rơi vào cục diện bị vây công. Dù sao luyện khí kỳ tu sĩ của Chân Linh phải có đến mấy vạn người. Nếu có bản lĩnh thì ngươi thử tìm mà xem. Lục Bình nghĩ thầm, 2.850 linh thạch, vị sư huynh này có thể nhường viên dung huyết đan này cho tại hạ được hay không? Tại hạ Bạch gia Bạch Sướng Xuân, ngày sau tất có trọng tạ. 3.000 linh thạch, Lục Bình đáp lại, đương nhiên là không nhường, bỏ ta thì cứu vớt ai. Hừ, bao gia số 4 Bạch Sướng Xuân truyền ra một tiếng hơi lạnh. Lục Bình không hề để ý người mình đắc tội là người nào. Để đột phá dung huyết thì không có sự chuẩn bị nào trọng yếu hơn là chuẩn bị dung huyết đan. Bàng chủ sự sau 3 tiếng hỏi thăm, không ai tăng giá. Dung huyết đan rơi vào tay của Lục Bình. Lục Bình phất tay đưa ra 30 viên trung phẩm linh thạch. Nhìn viên thuốc màu tím thứ hai nằm trong tay, hắn mừng rỡ vô cùng. Tu sĩ bên trong bao gian số 7 thần bí, buổi đấu giá 2 lần xuất thủ đều nhận được sự chú ý rất cao. Trải qua một buổi cao trào, đám tu sĩ quả nhiên đã được điều động tâm tình, sôi nổi hẳn lên. Kế tiếp sau đó, buổi đấu giá có thể nói là điên phong theo nhau nổi lên các loại vật phẩm tầng tầng xuất hiện. Pháp khí, đạn dược, bí thuật, trận pháp, trận bàn, phù lục, đan phương, linh thảo, bí kíp. Các vật phẩm đem ra đấu giá đều có được giá cả rất cao. Lục Bình cũng tìm được không ít những vật phẩm gây sự hứng thú cho hắn. Thỉnh thoảng cũng ra tay đấu giá nhưng đều chỉ hời hợt qua loa, tham gia cho náo nhiệt, thuận tiện có thể chiêm tiện nghi một chút hay không mà thôi. Lục Bình ngược lại có một tham vọng nho nhỏ, nếu lại có dung huyết đan xuất hiện, 3.000 linh thạch trở xuống, hắn nhất định phải đấu thêm một lần nữa. Tuy nếu là như thế, linh thạch trên người hắn chỉ còn lại 2.000 đối với tu luyện có thể có chút ảnh hưởng, nhưng trên tay của hắn còn có hậu huyết đan. Tổng cộng có thể kiên trì 1 năm, đến lúc đó sẽ nghĩ biện pháp sau, vì dung huyết kỳ hết thảy đều đáng giá. Lục Bình lại dùng 300 linh thạch đấu được một ngọc giản, luyện đan cơ sở giảng giải. Lục Bình nếu như đã lẽ quyết định tiến nhập vào lĩnh vực luyện đan, tự nhiên cần phải học cơ sở luyện đan cho thật tốt. Tuy nói hiện giờ hắn có Thịnh Đào Đan Kinh, cùng từ trên người của Lâm Thịnh lấy được quyển, đan dược sơ giải có thể ấn chứng lẫn nhau. Nhưng nếu như kim thủ cái hay của trăm nhà dù sao cũng không phải là sai. Chư vị, dưới đây là một lỗ cực phẩm linh phù mà bản các sẽ đem ra đấu giá. Hơn nữa đây còn lại là cực phẩm huyết phù, do số lượng cực lớn cho nên sẽ phân tán ra để đấu. Lô thứ nhất bao gồm 20 tờ cực phẩm huyết phù, giá thấp nhất 150 linh thạch.
Bảng chủ sự hướng mọi người giới thiệu về huyết phù mà Lục Bình đưa lên đấu giá. Trên thị trường nếu mỗi một cực phẩm huyết phù giá cả ước chừng 8 đến 10 linh thạch, nhưng cực phẩm huyết phù ở luyện khí kỳ cũng ít khi thấy, huống chi là xuất hiện từng lô. Lô 20 tờ linh phù này nếu mà cùng nhau đánh ra, nếu bị bất ngờ không kịp đề phòng, ngay cả dung huyết kỳ cao thủ cũng bị phiền toái. Lúc đầu Lục Bình dựa vào đại lượng cực phẩm địa lôi phù mai phục trước đã khiến cho hải xà yêu dung huyết tầng 4 chịu nhục khi tấn công hắn. Quả nhiên lô huyết phù này tương đối được hoan nghênh, giá cả nhanh chóng được nâng lên 200 linh thạch. Cuối cùng được người dùng 230 linh thạch đấu được. Lục Bình cảm thấy giá cả coi như hợp lý, nếu mà quá cao thì có vẻ được không bằng mất. Sau đó linh phù của Lục Bình lại được chia ra làm 30 lá và 50 lá, tiến hành đấu giá. Đặc biệt là khi 50 lá cực phẩm huyết phù xuất hiện đã khiến cho mọi người vô cùng kinh thán. Người đem đấu giá số linh phù nếu không phải là dung huyết kỳ cao thủ thì nhất định phải là một vị luyện khí kỳ chế phù sư vô cùng cao minh. Hơn nữa khả năng thứ hai vô cùng lớn, dù gì chế phù sư ở dung huyết kỳ không có khả năng lãng phí máu tươi của mình để chế tác một lượng lớn phù lục mà đối với bản thân lại không có sự trợ giúp gì nhiều. Khi phù lục của Lục Bình được bán đấu giá, Lục Bình còn phát hiện một người đang ở trong phòng đấu giá nhìn chung quanh, phảng phất như tìm kiếm ai đó. Người này chính là Hồ Lệ Lệ lần trước ở Thịnh Đào động phủ tay không quay về, nhưng mà bên cạnh hiện giờ không có hai người khác đi theo, ngược lại có một tu sĩ trẻ tuổi ở bên cạnh đó không ngừng nói năng. Hiển nhiên hai người này rất quen biết nhau. Hồ Lệ Lệ không ở trong hội trường tìm được người mình muốn tìm, không khỏi có chút thất vọng, đành quay đầu sang cùng người trẻ tuổi ở bên cạnh nói mấy câu. Lục Bình biết Hồ Lệ Lệ đang hoài nghi người chế tác phù lục để đấu giá hiện giờ chính là hắn. Dù sao hiện giờ chỉ có Hồ Lệ Lệ từ trong tay hắn giao dịch qua một lượng lớn huyết phù. Hai nhóm linh phù chia ra đấu giá được 380 cùng 720 linh thạch. Đây là giá cả lý tưởng. Điều này làm cho Lục Bình đối với những món đồ sẽ đấu giá tiếp theo có thêm chút đề khí. Tiếp ngay sau đó là những phụ lục có công dụng đặc thù, nhưng mà không phải là đấu giá thành nhóm, không có số lượng nhiều như của Lục Bình, hơn nữa phẩm chất cũng hơi kém. Ngược lại hai bộ Tử Mẫu Dự Cảnh phù của Lục Bình lần nữa lại khiến mọi người mắt sáng rực cả lên. Loại phụ lục này sau khi bố trí xong có thể giám thị phương viên mấy trăm trượng, tuy là không thể nào so sánh được với thần thức nhưng dung huyết kỳ cao thủ trong lúc khinh thường cũng có thể bị dò thám đến chỗ ở mà đến bản thân không hề phát giác. Nhưng mà nếu mà dung huyết kỳ cao thủ có ý ẩn tàng thì phù lục này liền mất đi tác dụng. Hơn nữa phù lục thành bộ bố trí xong thường đều có thời gian hạn chế, thời gian qua đi coi như là bị phế. Cho dù như vậy cũng khiến mọi người mắt sáng cả lên, với giá cả từ lúc bắt đầu đấu là 200 linh thạch, không ngừng tăng lên đến 400 linh thạch. Cuối cùng với giá 480 linh thạch thành giao. Điều này làm cho Lục Bình có chút bất ngờ. Tuy nói phù lục thành bộ luyện chế khó khăn hơn nhiều so với phù lục khác nhưng giá tiền cũng cao hơn. Lục Bình thậm chí muốn đem địa lôi phù đưa ra mấy bộ đem đấu giá nhưng luyện chế địa lỗi phù so với dự cảnh phù còn gian nan hơn. Cho dù là Lục Bình cũng chỉ có mấy bộ dùng để phòng thân, huống chi bản thân Lục Bình luôn luôn muốn lưu lại mấy đoàn sát thủ. Tiếp theo đây là một món phi độn pháp khí trung cấp, tên là Phi Vân Đâu. Món pháp khí này không những pháp khí phi độn cực nhanh, hơn nữa còn có năng lực ẩn tàng không tệ. Bề ngoài của nó nhìn giống như một đám mây, hơn nữa có thể tùy theo khí trời biến hóa mà biến đậm biến nhạt. Cho dù là dung huyết kỳ cao thủ, nếu ở cự ly không quá gần cũng khó mà dùng thần thức để phát hiện ra pháp khí tồn tại. Giá cả bắt đầu đấu là 550 linh thạch. Mỗi lần tăng giá không được ít hơn 20 linh thạch. Bảng chủ sự vừa dứt lời giới thiệu xong liền bị một loạt tiếng ra giá bao phủ. 500 linh thạch, 530 linh thạch, trong thời gian ngắn ngủi giá cả đột phá lên 600 linh thạch. Cái giá này đã vượt qua giá của pháp khí thượng phẩm có chất lượng kém nhất rồi. Hơn nữa hiện giờ giá cả còn không ngừng tăng lên. Lục Bình vốn là vô cùng hứng thú với món pháp khí này. Hắn chẳng qua là dùng phi độn pháp khí cấp thấp, về tốc độ bay lượn đúng là không ổn. Lần này tham gia buổi đấu giá,
phi độn pháp khí là một trong những món mà Lục Bình cân nhắc. Nhưng theo giá cả của món pháp khí không ngừng tăng lên, Lục Bình dần dần bình tĩnh trở lại. Món pháp khí này mặc dù là có tác dụng ẩn nấp không tệ, phi độn cũng cực nhanh, nhưng Lục Bình sắp tiến vào dung huyết kỳ không còn xa nữa. Một khi hắn dung huyết thành công, pháp khí này trợ giúp đối với hắn không phải là đặc biệt lớn, nhất là chức năng ẩn thân, e rằng không thể bằng ẩn thân thuật của tự bản thân dung huyết kỳ tu sĩ. Cho nên Lục Bình sau 2 lần ra giá đã không xuất thủ thêm nữa. Pháp khí cuối cùng bị Sử Linh Linh ở bao gian số 10 dùng 750 linh thạch đấu được thành công. Nhưng mà Lục Bình cũng phát hiện được một hiện tượng, đó là khi Sử Linh Linh ra giá, những người ở bao gian khác lại không ra giá đè lên trên giá của Sử Linh Linh. Chỉ có khi người dưới đài ra giá thêm nữa, thì những người ở bao gian khác mới ra giá theo. Hồi tưởng lại lần đấu giá dung huyết đan lúc trước, các bao gian cho dù lời qua tiếng lại tranh đấu, nhưng chỉ khi Sử Linh Linh ra giá, mọi người mới không hề xuất hiện địch ý. Lục Bình lấy tay sờ sờ cằm, xem ra thân phận của Sử Linh Linh không phải chỉ là tu sĩ của thế gia đơn giản như vậy thôi đâu. Sa sương pháp khí của ngay sau đó xuất hiện, nhưng mà ngoài ý liệu của Lục Bình lại có không ít chân linh phái đệ tử lớn tiếng hoan hô. Đây không phải là trung hình phi độn pháp khí, Vân Trung Phi Sa của Huyền Linh phái hay sao? Thế nào lại xuất hiện trong buổi đấu giá của chúng ta? Có thể là Huyền Linh phải thế gia đệ tử chỉ lo xài tiền dưới ánh trăng, không cẩn thận linh thạch xài hết, chỉ có thể dùng Phi Sa bán để kiếm chút linh thạch. Lại sợ ở địa bàn Huyền Linh phải làm mất danh tiếng của mình, cho nên mới đem tới chỗ của chúng ta. Cũng không nhất thiết phải vậy. Ta xem Huyền Linh phái đệ tử ở trong phái bị ngược đãi, muốn bỏ án đầu minh, đầu nhập vào trong chân linh phái của chúng ta. Cho nên muốn đem cái Phi Sa pháp khí này làm đầu danh trạng, chứng minh lòng chung của mình trước. Một tu sĩ bắt đầu nhạo báng lung tung trở lên. Không đúng, không đúng. Cái Phi Sa này chính là tượng trưng cho thân phận đệ tử trong Huyền Linh phái, làm sao lại bị ngược đãi chứ? Không, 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 không đúng. Có thể mà cũng không nghĩ ra. Chuyện nam nam nữ nữ ấy mà. Cái này không đủ để những người ngoại đảo của chúng ta hiểu đâu. Ha ha, hắc hắc, hì hì. Các kiểu tiếng cười quái dị không ngừng vang lên. Sắc mặt Lục Bình vô cùng cổ quái. Hắn đem Phi Sa đưa ra bán không nghĩ lại có hiệu quả như thế này. Lục Bình dù sao cũng không thể ngờ tới cái Phi Sa pháp khí này lại là tượng trưng của tinh anh đệ tử ở trong Huyền Linh phái. Khi nó vừa mới xuất hiện trong buổi đấu giá, lập tức được mọi người nhiệt liệt thổi phồng. Các loại suy đoán ác ý liên tiếp nhắm vào Huyền Linh phái. Bay ra, ta xem 8 phần là có người làm thịt đệ tử của Huyền Linh phái, đoạt pháp khí của hắn đem bán đây mà. Ta cũng nghĩ vậy. Đoạn thời gian trước Huyền Linh phái không phải là vu hãm đệ tử chân linh phái của ta cấu kết yêu tộc giết chết 5 đệ tử của bọn chúng hay sao? Một người trong đó nghe nói còn là tinh anh đệ tử của một gia tộc rất có thực lực. Ta xem có thể chính là cái món pháp khí này chính là có được từ trên người của tên đó rồi. Đây chẳng phải là nói Huyền Linh phái vu hãm chúng ta cấu kết yêu tộc. Lời nói dối thành lập hay sao? Không đúng, không đúng. Ta xem cái tên kia bỏ mạng chẳng qua là do người trong Huyền Linh phải giết người chạy đến chỗ của chúng ta tị nạn mà thôi. Bất luận như thế nào, cái Phi Sa này được đem ra bán đấu giá cũng là món để cho người ta cao hứng vô cùng. Chúng ta dù thế nào cũng phải lấy về huyền diệu một phen. Lúc này tu sĩ ở bao gian số 12 nói. Chẳng qua là vị nhân huynh đem bán đấu giá vật phẩm này sợ phải gặp nạn. Huyền Linh phái rất nhanh sẽ biết chuyện này, tới trước điều tra mà thôi. Người nói chính là Như Thu Lan ở bao gian số 8. Vậy thì hãy xem Đa Bảo Các có phải là đem tin tức của người bán đấu giá lộ ra hay là không. Bao gian số 4 Bạch Sướng Xuân cũng chen lời. Thanh danh của Đa Bảo Các từ trước tới nay cũng không phải là tệ. Sử Linh Linh ở bao gian số 10 lên tiếng. Chính vậy, rất đúng, không sai, chính xác, mọi người rối rít phụ họa. Bàng chủ Sử Tăng hắng một tiếng ngăn lời nghị luận của mọi người, mỉm cười nói. Chư vị, không cần khích tướng. Đa Bảo Các của ta danh dự ở chỗ này, là quả quyết sẽ không tiết lộ tin tức của người bán đấu giá. Chư vị hãy tiếp tục buổi đấu giá. Vâng,
Cái trung hình pháp khí phi xa này có thể chở được 9 người, tốc độ phi độn trung đăng, có năng lực phòng ngự cực tốt, bên trong trang sức sang trọng, các loại thiết thi đầy đủ hết. Là lựa chọn tất yếu cho tu sĩ ngoại xuất viễn du. Giá khởi tranh 500 linh thạch, mỗi lần tăng giá không dưới 20 linh thạch. Lục Bình ngay từ đầu sợ hết hồn, đặc biệt là khi có người liên tưởng đến cuộc đại chiến trên các đảo. Điều này cách với chân tướng chỉ có một bước. Nhưng đông đảo chân linh phái đệ tử đột nhiên bắt đầu bảo vệ cho người mang đấu giá món pháp khí này, thậm chí là ngay cả Bạch Sướng Xuân cùng Như Thu Lan vốn là hai người không hợp nhau cũng hợp sức nói giúp. Cuối cùng lại cố ý bức bách bàng chủ sự đại biểu cho đa bảo các bày tỏ rõ thái độ. Điều này khiến cho Lục Bình đối với lực ngưng tụ của chân linh phái lại tăng thêm một tầng thể hội. Không ít chân linh phái đệ tử có tài sản giàu có đều đua nhau nâng giá của món pháp khí này. Chân linh phái dùng pháp khí nổi danh của tinh anh đệ tử cấp thấp của huyền linh phái để vượt mặt. Đây chỉ cần nói ra là một chuyện thể diện. Giá cả được đẩy lên đến hơn 700 linh thạch. Nói thật ra đây là cái giá mà Lục Bình cũng không nghĩ tới. Lục Bình trước kia đã nhìn thấy và đi trên pháp khí lớn của tổ tiên trưởng, có thể chở hơn 10 người phi hành. Vì vậy cho là món pháp khí này chẳng qua là đắt hơn so với phi độn pháp khí bình thường một chút mà thôi. Không nghĩ đa bảo các lập tức liền dùng cái giá tương đương với thượng phẩm pháp khí để khởi đầu. Đấu giá đến cuối cùng, Như Thu Lan cùng tu sĩ ở bao gian số 3 cạnh tranh. Tu sĩ ở bao gian số 3 ra giá đến 800 linh thạch. Như Thu Lan tính khi phát tán, mắng, là ai? Ở đó làm hỏng chuyện tốt của thiếu gia nhà ngươi. Báo tên đi, Như đại thiếu thật là nóng. Thế nào, phách mại hội này là do nhà ngươi mở à? Tu sĩ ở bao gian số 3 cũng không hàm hồ lớn giọng vẽ châm chọc. Ta nói là ai đây, sao hào khí như vậy? Thì ra là Triệu Lượng của Triệu gia. Nghe nói đại tỷ của ngươi gả cho con em Kiều gia thuộc huyền linh phái. Chẳng phải đây là muốn hiến lễ cho chủ tử hay sao? Như Thu Lan dùng hết sức bạt khổ. Đáng tiếc bổn thiếu gia ra giá 850 linh thạch. Hừ, Triệu Lượng biết chuyện của tỷ tỷ mình bại lộ, mình cũng bị các đệ tử của các gia tộc khác không thích. Đệ của tỷ phu mình ra bên ngoài lịch luyện, bị yêu thú giết chết, gia tộc của tỷ phu hoài nghi chuyện này không đơn giản, vừa vặn đệ của tỷ phu trên người có một cái vẫn trung phi xa. Vì vậy Triệu Lượng liền muốn đem món này đấu giá được, đưa cho tỷ phu để lấy đó tra xét, là món pháp khí của em trai của tỷ phu hay không. Triệu Lượng không muốn bị người ta khích tướng, bây giờ bị nhận ra Triệu Lượng biết mình không thể nào đấu được món pháp khí này. Nếu không các con em thế gia ở trong bao gian nhất định sẽ liên hợp lại. Như vậy đến lúc đó Triệu Lượng sẽ gặp nhiều đối thủ hơn. Nhưng y cũng không thể để cho Như Thu Lan vượt mặt. Ta ra 900 linh thạch. Hắc hắc, Như Thu Lan, người nếu ra 1000 linh thạch, Triệu Lượng ta thối lui cuộc cạnh tranh này. Thật ra thì Như Thu Lan ra đến 800 linh thạch, Triệu Lượng liền tính bỏ cuộc. Gia tộc của y ở chân linh phái không tính là đại thế giá, không giống như các con em khác có nhiều linh thạch như vậy. Đây cũng là một trong những nguyên nhân gia tộc cùng huyền linh phải liên nhân. Huống chi Triệu Lượng trước đó đã tiêu hết không ít linh thạch trong các đồ vật đấu giá, còn phải xem coi áp trục vật phẩm như thế nào. Cho nên y sáng suốt thối lui ra khỏi cuộc đấu này. Như Thu Lan cười quái dị nói, Triệu Lượng, cái này người khích tướng có vẻ dở hơi quá rồi, nhưng mà Như Thu Lan ta cũng không đem 1000 linh thạch để vào mắt món phi xa này. Ta nhất định phải được. Lục Bình đối với kết quả như thế có phần bất ngờ. 1000 linh thạch cũng không tệ. Đồng thời cũng thấy rõ rằng thế gia đại tộc có năng lực như thế nào và hắn đối với gia tộc của Triệu Lượng cũng cần phải cẩn thận đề phòng. Kế tiếp đó là đan dược dùng cho luyện huyết hậu kỳ tu luyện, ví dụ như nhuận huyết đan, thứ huyết đan, là các đan dược có hiệu quả ở trên tinh huyết đan và cũng có những hậu huyết đan, hồn huyết đan mà Lục Bình quen thuộc. Lục Bình tuy nói gần đây tu luyện đan dược không thiếu nhưng hồn huyết đan thì càng nhiều càng tốt, nhưng mà số lượng của hồn huyết đan cũng có hạn. Hơn nữa cạnh tranh lại rất kịch liệt, Lục Bình bỏ ra 750 linh thạch mới giành được 3 bình. Đây đã là cao tới trời rồi, ai bảo hồn huyết đan cũng là món sói nhiều thịt ít làm chi. Trong lúc bất đắc dĩ, Lục Bình đành phải đấu giá thêm 6 bình hậu huyết đan làm hậu bị đan dược.
tổng cộng mất thêm 960 linh thạch. Ngoài ra còn các loại đan dược liệu thương khác. Các loại đan dược liệu thương giải độc đan, định thân đan, phong linh đan, cương thi đan, ẩn thân đan đều có hiệu dụng riêng khiến cho Lục Bình đại khai nhãn giới. Lục Bình cũng căn cứ vào thứ mình cần đối với bất đồng chủng loại đan dược đều mua một ít. Như vậy là hắn phải chia ra 1000 linh thạch, khiến cho Lục Bình đối với việc trở thành luyện đan sư mong mỏi nhiều hơn. Chớp mắt 3 canh giờ đã qua đi. Phách mại hội cuối cùng tiếp cận màn cuối. Bàng chủ sự vẫn y như cũ, thần thái sáng láng, chẳng hề tỏ chút mệt mỏi nào. Y chạm trên đài cao, lớn tiếng nói: "Các vị, đã đến lúc áp trục vật phẩm được đưa ra phách mại rồi. Lần này áp trục vật phẩm được đa bảo các chuẩn bị cho mọi người tổng cộng 5 món. Trong đó một món mọi người đã biết rồi, đó chính là dung huyết đan. Như vậy món thứ hai đó là gì đây?" Bàng chủ sự làm ra vẻ quan tước, trước hết đem vật phẩm để trên mâm từ từ đưa lên đài, gợi cho mọi người hết sức tò mò. Bàng chủ sự thấy mọi người dưới đài dùng ánh mắt hiếu kỳ nhìn, khe khẽ mỉm cười, đột nhiên vén khăn lụa hồng trên mâm ra, chỉ thấy một đại lượng tinh xảo được bày ở trên đó. Đai lưng được điêu khắc tỉ mỉ, một cái thanh đao ý thủy đồ, hai bên còn khắc họa các loại chân câm dị thú. Toàn bộ cái đai lưng hào quang chớp nháy, ở trên các loại đồ án phảng phất như sống lại trong rất sống động. Đây chẳng lẽ là chữ vật yêu đái? Không ngờ là chữ vật yêu đái. Trong phòng đấu giá có tu sĩ nhận ra vật phẩm này. Tiếng kêu lớn khiến mọi người nhất thời điên cuồng đứng lên. Bang chủ sự thấy mọi người ở dưới đài kích động cuồng nhiệt như vậy, cảm giác hết sức hài lòng. Bang chủ sự đưa hai tay ra, ý bảo mọi người an tĩnh trở lại, nói tiếp: "Không sai, đây chính là chữ vật yêu đái. Bình thường chỉ có dung huyết hậu kỳ tu sĩ có thực lực hùng hậu hoặc là đoán đan kỳ chân nhân mới có chữ vật yêu đái. Cái chữ vật yêu đái này không gian ước chừng 3 trượng vuông, bình thường luyện khí kỳ tu sĩ chữ vật đại giỏi lắm là có không gian 1 trượng vuông. Trong khi đó tinh xảo chữ vật đại bình thường của dung huyết kỳ tu sĩ giỏi lắm cũng là 2 trượng, cái chữ vật yêu đái này tuyệt đối là lựa chọn lý tưởng của chư vị. Là tượng trưng cho thân phận. Huống chi cái chữ vật yêu đái còn kèm theo 2 không gian chứa đựng yêu thú, có thể cất giữ sủng vật hoặc là yêu thú của chư vị. Trên chữ vật yêu đái còn phủ theo một đạo pháp thuật phòng thủ. Đây là pháp thuật phòng thủ do dung huyết kỳ cao thủ đã tinh thông thế cảnh bố trí, có thế khi sinh hoạt gặp lúc nguy cấp sẽ khởi động." Người dưới đài sớm bị hấp dẫn bởi lời giới thiệu của bàng chủ sự về chức năng cường đại của chữ vật yêu đái. Mỗi một chức năng giới thiệu xong xuôi đều khiến cho mọi người hưng phấn nghị luận. Lục Bình tuy là bị loại vật phẩm có chữ vật không gian hiếm thấy này hấp dẫn nhưng hắn đối với loại vật phẩm này kính nhi viễn chi. Trên người hắn tuy nói là vật phẩm phong phú nhưng vẫn còn chưa đạt tới mức chữ vật đại bỏ vào không hết, huống chi trên người của Lục Bình còn có tinh xảo chữ vật đại của đan sư Thịnh Đào nữ. Chữ vật yêu đái là tượng trưng cho thân phận, thường thường nó là tượng trưng cho tài phú. Lục Bình là một luyện khí kỳ nho nhỏ, tu sĩ này sau lưng lại không có thế lực nào chống đỡ. Hắn không muốn cho người xấu nhớ tới mình, hữu tâm nhân để ý tới mình. Giá thấp nhất để bắt đầu đấu là 1000 linh thạch. Mỗi lần đấu không dưới 50 linh thạch. Theo lời tuyên bố bắt đầu đấu của bang chủ sự vừa dứt, trên hội trường tiếng ra giá đua nhau cất lên. Lục Bình đột nhiên phát hiện linh thạch trên người của luyện khí kỳ tu sĩ thật ra là rất phong phú. Người đạt tiêu chuẩn này cũng không ít, giá cả được không ngừng tăng cao. Trong thời gian ngắn ngủi đã vượt qua 1500 linh thạch và thế tăng cũng không giảm chút nào, vọt tới 1800 linh thạch mới từ từ chậm lại. Banner hàng hiệu giá tốt, lúc này tu sĩ cạnh tranh chủ yếu là ở bao gian số 9 và một vị tu sĩ xa lạ ở dưới hội trường. Hơn nữa 2 vị tu sĩ dưới hội trường ra giá lưu loát dứt khoát, so với tu sĩ ở bao gian số 9 cũng không hề thua kém vậy. Bộ dáng ra vẻ không, một bộ dáng không sợ hãi chút nào, hắn biết 2 tu sĩ này là những kẻ có lai lịch lớn. Chữ vật yêu đái cuối cùng bị một người có tướng mạo bình thường trong 2 vị tu sĩ ở dưới đài với 2100 linh thạch đấu được. Vật phẩm thứ hai mà đa bảo các đưa ra là món áp trục, đó là một món thượng phẩm pháp khí. Pháp khí này là một bộ phi châm.
Nó có danh hiệu là phá cương châm. Loại pháp khí này thích hợp nhất cho việc đánh lén, đặc biệt là nhằm vào các loại pháp thuật hộ thân của các tu sĩ kẻ địch. Vì vậy mới lọt vào danh mục áp trục này. Loại pháp khí này nếu là ở trong tay của dung huyết kỳ tu sĩ vận dụng thì trong lúc vội vàng ngay cả dung huyết hậu kỳ tu sĩ cũng tự đụng phải, cũng bị xui xẻo. Lục Bình trong cuộc chiến ở các đảo đã thấy Hồ Lệ Lệ bị Huyền Linh phái đệ tử dùng châm hình pháp khí đánh lén. Lúc ấy hắn kinh dị cho sự sắc bén của loại pháp khí này. Và cây pháp khí mà Lục Bình thu được đã bị hắn huyết luyện, biến thành đòn sát thủ của hắn. Đó mới chỉ là pháp khí phi châm cấp thấp mà thôi. Huống chi ở hội trường hiện giờ đang đấu giá thương phẩm pháp khí. Quả nhiên pháp khí bắt đầu đấu giá với giá 1.200 linh thạch, liền sau đó bị mọi người đẩy lên cao, tăng lên đến 2.300 linh thạch, rồi cuối cùng bị một tu sĩ ở bao gian số 1 với 2.400 linh thạch đấu được. Vật phẩm thứ ba quả nhiên lại là một dung huyết đan. Trong hội trường hơn ngàn tu sĩ lần nữa điên cuồng. Lấy Lục Bình làm lệ trước đó, giá cả không ngừng theo thang, không ngờ dễ dàng vượt qua giá 3.000 linh thạch. Điều này khiến cho Lục Bình ứng phó không kịp. Rất may là Lục Bình trước đó đã có tiền của mấy món mà hắn đem ra, đấu giá, trong tay hiện giờ đã có số lượng linh thạch đã vượt quá 7.000. Mặc dù hắn cạnh tranh mua đan dược và một ít vật phẩm khác đã xài hết 2.500 linh thạch, nhưng bây giờ cũng có chừng 5.000 linh thạch. 3.200 linh thạch, ta ra 3.300, 3.500 linh thạch. Lục Bình hết sức biểu hiện thanh âm của mình một cách bình ổn, thật ra thì trong lòng của hắn đang rỉ máu. Lục Bình lường trước là sẽ có một viên dung huyết đan nữa được đấu giá nhưng mà không ngờ lại cạnh tranh kịch liệt đến như vậy, thậm chí nó còn được gọi là đằng đằng sát khí. Vốn khi dung huyết đan được đấu đến thời điểm 2.800 linh thạch thì tốc độ đã chậm lại, xem ra đó là giá tiền cực hạn của các tu sĩ trong hội trường rồi. Nhưng lỗi là lỗi ở điều Lục Bình lần nữa lại hộ lên cái giá 3.000 linh thạch, lập tức Lục Bình phạm phải trúng giận. Lại là hắn, các hạ rốt cuộc là con em nhà nào? Liên tiếp đầu vào 2 viên dung huyết đan, không phải là quá lắm rồi hay sao? Mọi người cùng nhau tiến lên, không thể để cho hắn chiếm hết vật tốt được. Trong lúc nhất thời quân tình phấn khích, mọi người rối rít ra giá, dù gì cũng định ra chủ ý này là cho dù mình tổn thất thảm trọng, cũng không để cho Lục Bình có được như ý. Lục Bình liên tục cười khổ. 3.600 linh thạch, mọi người chúng ta cùng hắn hao luôn. Cũng thử để coi xem hắn có bao nhiêu linh thạch. Bạch Sướng Xuân không những tự mình ra giá, còn tìm người khác cùng nhau chèn ép Lục Bình. Lục Bình biết là mình có chút quá đáng rồi. Mọi người đây đều là con em thế gia. Thế mà hắn ở trước mặt họ muốn bao ăn một mình. Một khi đã chọc cho số con ông cháu cha này quật cường trở lên thì không có tài lực nào có thể đủ đấu với họ. 3.500 linh thạch là cái giá cực hạn của hắn, cao hơn nữa thì chẳng những đã vượt qua giá cả của dung huyết đan rất nhiều, hơn nữa sẽ còn ảnh hưởng đến kế hoạch tu luyện của hắn. Bạch Sướng Xuân như nguyện đấu giá được dung huyết đan nhưng mà cái giá của dung huyết đan này hiện giờ có chút khoa trương. Lục Bình biết hiện giờ ở bên ngoài nhất định đã có không ít người bắt đầu chú ý đến mình. Hắn vốn là sợ chọc phải hữu tâm nhân chú ý, liền tính toán rời đi trước, nhưng truyền niệm vừa nghĩ bây giờ các tu sĩ ở bên ngoài suy đoán được ý của hắn nhất định là trực chờ sẵn không biết bao nhiêu người. Bây giờ hắn mà đi ra ngoài chẳng phải là càng thêm nổi bật. Chờ thêm buổi đấu giá kết thúc cùng mọi người rời đi mới là phương pháp tốt nhất. Lúc này, vật phẩm cuối cùng của buổi đấu giá bắt đầu xuất hiện. Bang chủ sự gương mặt thần bí chen lẫn vẻ hưng phấn nhàn nhạt hiển nhiên. Đây là món mà ngay cả dung huyết kỳ tu sĩ như ông ta cũng cảm thấy hứng thú. Cho mời kiện vật phẩm cuối cùng ra sân. Cái mâm phủ gấm hồng được vén lên. Phía dưới là một ngọc phù 1 tấc vuông. Lục Bình hít hà một cái. Phù bảo, cuối cùng vật phẩm áp trục lại là phù bảo. Trên người hắn có một khối phù bảo chưa từng thấy qua uy lực. Lục Bình lập tức nhận ra vật phẩm dưới đài là phù bảo do Linh Ngọc luyện chế mà thành. Những bao gian khác cũng có các tu sĩ có kiến thức rộng rãi, cũng có người nhận ra phù bảo. Trong lúc nhất thời mọi người đều kêu lên cả kinh,
khiến cho các tu sĩ chưa từng thấy qua phù bảo rối rít suy đoán. Chư vị, đây chính là phù bảo. Cái phù bảo này chính là do một vị chân truyền đệ tử của chân linh phái Huyền Mộc trong lúc rảnh rỗi làm ra, uy lực vô cùng. Chính là vật phẩm tất bị cho các chư vị hộ thân giết địch. Mới vừa nói tới chỗ này, thanh âm của bàng chủ sự đột nhiên bị cắt đứt. Thôi dừng ở đây nha các bạn. Hẹn tập tiếp theo nha. Mọi người like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha. Cảm ơn các bạn.